Thêm một lá nữa. Tôi muốn thắng tuyệt đối bài 21 điểm. Ngoài ra, tăng tiền cược. Tôi muốn anh và người phụ nữ này cùng quỳ xuống trước mặt tôi. Anh cẩn thận đừng có mở ra. Bị quá điểm rồi. Nếu anh sợ rồi, bây giờ quỳ xuống, tôi có thể xem xét, rủ lòng từ bi, đánh phế hai chân anh, để anh bò đến bệnh viện. Thắng tuyệt đối bài 21 điểm. Tiền thiếu. Anh xem thử. Anh xem thử đi. Bài của anh là gì? Tôi đã sớm biết các người gian lận rồi. Tôi lại không biết Hội Sở Vĩnh Ninh của Thượng Quan gia lại có người ở dưới bàn làm cơ quan ngầm. Ai đã làm chuyện này? Thôi đi. Vẫn chưa diễn đủ sao? Đừng trách tôi không nhắc nhở anh. Tiền thiếu không chỉ là thành viên của Hội Sở Vĩnh Ninh, mà còn là người được Thượng Quan gia coi trọng nhất. Người được coi trọng nhất sao? Chắc các người cũng không biết đâu. Đại tiểu thư thần bí kia của Thượng Quan gia chúng tôi mấy ngày nữa sẽ về Ninh Thành. Các gia tộc hào môn đều đang tìm cách bám víu, đặc biệt tổ chức yến tiệc phi hoa để đón gió tẩy trần cho cô ấy. Ngay cả tiền lão của chúng tôi, ông Tiền Khải Duyệt, cũng đặc biệt hiến tặng Kim Tiền Sơn Trang làm địa điểm. Ngay cả đại tiểu thư của chúng tôi cũng nói Tiền lão thật hào phóng. Tiền gia sắp được thăng tiến rồi. Thượng Quan gia đã bỏ tiền ra. Khách sáo vài câu mà đã đồn thành thế này rồi. Giới thượng lưu nói chuyện từ trước đến nay đều chỉ nói đến mức vừa đủ. Không phải loại người như cô, diễn viên hạng xoàng có thể hiểu được. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Người đâu, lôi hắn ra ngoài đánh phế chân. Khoan đã. Đồng Phàm Sinh chỉ dựa vào thuộc hạ của anh cũng có thể để bảo vệ lớn tiếng tuyên bố đánh phế hai chân tôi, đuổi tôi ra khỏi Hội Sở Vĩnh Ninh sao? Phàm Sinh đâu dám. Tôi có được ngày hôm nay đều nhờ đại tiểu thư nâng đỡ. Ai đã mạo phạm đại tiểu thư? Cho tôi 3 phút, tôi nhất định sẽ đến. 3 phút. Tôi chỉ cho anh 1 phút. Diễn đi. Cứ tiếp tục diễn đi. Thú vị lắm sao? Diệp Phong, diễn viên mà anh mời này cũng khá chuyên nghiệp đấy chứ. Ngay cả số điện thoại của Đồng tổng cũng điều tra ra được. Thật ra cũng không có gì phiền phức cả. Trước cửa Hội Sở Vĩnh Ninh có dán ảnh của tất cả nhân viên và tên. Loại người như bọn họ ấy mà, chuyên nghiệp lừa đảo. Trước khi đến đây chắc chắn đã tìm hiểu kỹ rồi. Nhưng lần này dù có diễn cũng sẽ thất bại. Thật là đáng tiếc quá. Đồng tổng của chúng tôi là do đại tiểu thư Thượng Quan đích thân chỉ định nhậm chức ở Ninh Thành của chúng tôi. Các gia tộc hào môn gặp anh ấy đều phải khách sáo. Chỉ có cô cho anh ta 1 phút. Khẩu khí thật lớn. Đồng tổng, anh đến thật đúng lúc. Hai người không tuân thủ quy tắc này. Tôi đang dạy dỗ họ đây. Đại, xin lỗi hai vị đã mang đến cho quý vị trải nghiệm không vui vẻ. Đồng Phàm Sinh, người phụ trách Hội Sở Vĩnh Ninh. Đây là thẻ hội viên cao cấp bậc cao nhất của Hội Sở Vĩnh Ninh chúng tôi. Với thẻ này, quý vị có thể tại Hội Sở Vĩnh Ninh tiêu dùng tùy ý, mong hai vị vui lòng nhận cho. Vậy thì tôi xin nhận. Đồng tổng, hai người họ chỉ là hai kẻ nghèo rớt mồng tơi. Thẻ quý giá như vậy mà lại đưa cho họ sao? Anh bị sa thải. Tôi cũng là vì công ty mà. Tiền tổng, xin hãy nói giúp tôi vài lời. Đồng tổng, Hội Sở Vĩnh Ninh, một câu lạc bộ hàng đầu như vậy, nếu ngay cả những kẻ nghèo hèn như thế này cũng có thể tùy tiện ra vào, thì chẳng phải là đang sỉ nhục chúng tôi những người mỗi năm chi hàng nghìn vạn để làm thẻ hội viên sao? Tang tổng chỉ là đang thực hiện chức trách của mình. Nếu anh muốn sa thải anh ấy, được. Vậy thì chi bằng hãy hủy luôn thẻ hội viên cao cấp này của tôi đi. Tôi cũng có ý này. Anh dám sao? Người đâu? Đánh 3 người bọn họ ra ngoài. Đừng mà, Đồng tiên sinh, Đồng tiên sinh, buông tôi ra. Tôi tự đi được. Diệp Phong, anh cứ đợi đấy. Chuyện ở đây không liên quan đến anh nữa. Anh cứ đi làm việc của mình đi. Vâng. Diệp tiên sinh, nói ra thì hơi ngại, nhưng mà tôi hiểu. Bây giờ thời đại khác rồi, đề cao tình yêu tự do,
Hơn nữa, giữa chúng ta cũng chưa từng gặp mặt. Hôn nhân gì đó cứ để tùy duyên đi. Không, Diệp tiên sinh, xin hãy kết hôn với tôi. Alo, ngày mai xin mời Diệp tiên sinh đợi ở nhà. Tôi sẽ đích thân đến đón ngài. Cô thượng quan, cô thật sự sẽ không hối hận sao? Tôi tin vào mắt nhìn của ông nội. Đi thôi. Đây là ai? Chưa từng gặp. Hắn hình như không phải người trong giới của chúng ta. Trong yến tiệc phi hoa, mặc như vậy cũng quá tùy tiện rồi. Chẳng lẽ là công tử nhà nào danh gia vọng tộc ở đế đô, cố ý xuất hiện một cách khiêm tốn? Cái gì mà công tử bột chứ? Hắn chính là dân công khuân gạch ở công trường. Người này là chồng cũ của tôi. Hắn gần đây không biết cặp kè với phú bà nào, nên vội vàng hấp tấp muốn ly hôn với tôi. Thật hay giả vậy? Người ghê tởm như vậy, trong yến tiệc phi hoa lại có loại người này sao? Đương nhiên không thể. Cho nên tôi nghi ngờ hắn trà trộn vào để trộm đồ. Dù sao thì những vị khách ở đây đều là người giàu có hoặc quyền quý. Ai lại mang theo một tiểu tam đến gặp đại tiểu thư thượng quan chứ? Ai mà dám chứ? Người phụ nữ đứng sau hắn còn không vào được. Tôi nghĩ hắn từ cái lỗ chó nào đó chui vào đây. Có chuyện gì vậy? Chú Vương, sao chú lại đến đây? Vương quản gia, đại quản gia Tiền Gia Ninh Thành. Gia chủ đặc biệt sai tôi đến phụ trách các việc của tiệc rượu, nhất định phải làm cho cô thượng quan hài lòng. Tôi đang định đi thăm đại tiểu thư thượng quan đây mà. Các người ở đây ồn ào như vậy, làm cái gì thế? Làm kinh động đến cô thượng quan thì làm sao đây? Chú Vương, chú nghe tôi nói, tôi nghi ngờ thằng nhóc này là lén lút trà trộn vào, muốn gây rối ở yến tiệc phi hoa này. Thưa ngài, xin vui lòng xuất trình thiệp mời của ngài. Tôi không có thiệp mời. Không có thiệp mời? Anh vào bằng cách nào? Mặc dù tôi không có thiệp mời, nhưng có người mời tôi đến. Diệp Phong, anh đang nói linh tinh gì vậy? Tiệc phi hoa này là do tiền gia của tôi tổ chức tại Kim Tiền Sơn Trang. Tất cả quý vị có mặt ở đây đều là những vị khách quý do tôi đích thân mời. Sao tôi không nhớ? Tôi đã mời một người tên là Diệp Phong. Chắc không phải là muốn nói đại tiểu thư thượng quan đích thân mời chứ? Đại tiểu thư thượng quan bình thường tiếp xúc đều là những người thuộc giới thượng lưu, sao lại có thể quen biết cái tên công nhân làm việc nặng nhọc như anh chứ? Diệp Phong, tôi đã sớm nhắc nhở anh rồi. Không phải vòng tròn của anh thì đừng cố gắng hòa nhập. Xem đi, như vậy chỉ sẽ trở thành trò cười của mọi người. Diệp Phong, đây chính là khoảng cách giữa chúng ta. Chỉ cần tôi nói một lời, anh phải cút khỏi đây. Sao vậy? Còn muốn để con tiện nhân thối tha đó làm chỗ dựa cho anh sao? Tôi nói cho anh biết, hôm nay dù Thiên Vương lão tử có đến cũng không bảo vệ được anh đâu. Đây chính là quyền thế. Cút ra ngoài cho tôi. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài đi. Tất cả im miệng cho tôi. Cút ra ngoài. Đâu ra chuyện tốt như vậy. Đánh phế chân thằng nhóc này rồi đuổi ra ngoài. Ông muốn đuổi ai ra ngoài? Thì ra là cô. Chắc mọi người vẫn chưa biết đâu. Người này chính là người tính bé nhỏ mà Đồng Phàm Sinh bao nuôi bên ngoài. Hay lắm, Đồng Phàm Sinh nhà anh. Anh dám biến yến tiệc phi hoa thành sân khấu để tình nhân của anh ra mắt sao? Anh thật sự không coi đại tiểu thư thượng quan ra gì cả. Anh cứ đợi đấy. Nếu hôm nay gặp được đại tiểu thư thượng quan, tôi sẽ tố cáo anh một trận ra trò. Thì ra là tiểu tam sao? Đồng Phàm Sinh cũng dám dẫn đến nơi như thế này. Thật là không biết điều mà. Gà rừng thì vẫn là gà rừng. Cô đừng tưởng rằng cô ăn mặc lộng lẫy là có thể bay lên cành cây làm phượng hoàng. Cái loại như cô đừng có ở đây lấy bụng tiểu nhân đo lòng quân tử. Anh dám đánh tôi? Tiền thiếu, đây là yến tiệc phi hoa do thượng quan gia tổ chức. Hắn ta căn bản không coi thượng quan gia ra gì. Đủ rồi, họ Đồng kia. Anh thật sự không coi thượng quan gia và đại tiểu thư thượng quan ra gì sao? Toàn là lời nói bậy bạ. Đồng Phàm Sinh chỉ là dạy hắn ta một vài đạo lý làm người mà thôi. Thượng quan gia làm gì? Còn chưa đến lượt hắn ta phải chỉ trỏ.
Tôi thấy cô là bị dẫm phải đuôi, nên mới sốt ruột đúng không? Sợ bị người khác vạch trần bộ mặt thật. Đồng Phàm Sinh, tôi thật sự rất tò mò. Cái cô tình nhân này có gì tốt mà khiến anh hết lần này đến lần khác đối đầu với tôi? Mọi người hãy nhìn cho rõ đây. Chính là cái tên Đồng tổng này. Vì cái tiểu tam bên cạnh hắn ta mà lại dám hủy bỏ thẻ thành viên của tiền gia tôi tại hội sở Vĩnh Ninh. Mọi người hãy phân xử xem, thế này còn có vương pháp không? Còn có quy củ không? Đồng Phàm Sinh vậy mà lại vô lý đến thế. Đúng vậy, đúng vậy, quá đáng thật. Hội sở Vĩnh Ninh lại đối xử với quý khách như vậy. Uổng công tôi còn là thành viên của họ. Thật quá khiến người ta thất vọng. Tiền Dược, anh đừng có ở đây mà trắng đen lẫn lộn, nói bậy nói bạ. Nếu không phải hai người các người gây rối ở hội sở Vĩnh Ninh, hội sở Vĩnh Ninh làm sao có thể đưa hai người các người vào danh sách đen? Nực cười. Chúng tôi gây rối. Chúng tôi là hội viên cao cấp của hội sở Vĩnh Ninh. Các người phục vụ chúng tôi, đó là bổn phận của các người. Hơn nữa, chúng tôi là để tống cổ loại rác rưởi này ra ngoài. Tôi nghĩ những vị khách ở đây cũng không muốn lúc thư giãn lại bị loại phế vật này làm hỏng tâm trạng. Ở hội sở giải trí mà còn phân chia 3-7 loại người. Nếu nói như vậy thì tất cả quý vị ở đây đều phải cút ra ngoài. Đủ rồi, Diệp Phong. Việc để cho cái tên dân công cấp thấp như anh vào đây đã là sự đại bất kính đối với đại tiểu thư thượng quan rồi. Anh còn dám trước mặt các danh gia vọng tộc của Ninh Thành mà nói năng ngông cuồng. Anh thật sự không coi thượng quan ra gì sao? Còn có cái cô tiểu tam này nữa. Đồng Phàm Sinh, anh đưa cô ta vào đây chính là hạ thấp thân phận của tất cả chúng ta. Đúng vậy. Dẫn tiểu tam đến dự tiệc, hắn ta thật sự quá to gan. Hắn ta không sợ làm bẩn mắt của đại tiểu thư thượng quan sao? Đuổi hai người này ra ngoài để tránh làm bẩn buổi tiệc của đại tiểu thư thượng quan. Người đâu? Tôi xem ai dám. Tiền Khải Duyệt, tổng giám đốc tập đoàn Tiền Thị. Sao bố lại đến đây? Hai người này đã trà trộn vào yến tiệc Phi Hoa. Con thấy bọn họ căn bản không có ý tốt, là muốn đến yến tiệc Phi Hoa này gây rối. Để đảm bảo sự an toàn của đại tiểu thư thượng quan, con đã lôi hai con chuột nhắt này ra ngoài rồi. Vâng, bác Tiền. Người này đi khắp nơi lừa ăn lừa uống. Nếu để chuyện này truyền ra ngoài, uy nghiêm của thượng quan gia còn đâu. Còn người phụ nữ này chính là tiểu tam mà Đồng Phàm Sinh bao nuôi. Hai người bọn họ quả thực vô pháp vô thiên. Bố, bây giờ con sẽ đuổi bọn họ ra ngoài. Chú Vương, ra tay đi. Đồ nghịch tử nhà con. Bố đánh con làm gì? Tất cả là do bình thường ta dạy dỗ không đủ, để con ăn chơi lêu lỏng, mới gây ra họa lớn như vậy. Sản nghiệp nhiều năm của Tiền gia chúng ta sắp bị hủy hoại trong tay con rồi. Bố lẩm cẩm rồi sao? Ta đánh mất mạng con. Bác Tiền, chúng con cũng đều là vì thượng quan gia mà suy nghĩ. Chúng con có lỗi gì chứ? Hơn nữa, dù sao Tiền Dược là con trai của bác, trước mặt nhiều người như vậy, bác cũng phải nói lý lẽ chứ. Hai người các người hôm nay muốn chọc tức ta sao? Nghịch tử, mau cút lại đây cho ta. Mau quỳ xuống xin lỗi. Bố không phải là lẩm cẩm rồi chứ? Tất cả là do tiền mỗ tôi dạy dỗ không đủ. Xin đại tiểu thư thượng quan trừng phạt. Sao có thể như vậy? Hai người này xong đời rồi. Dám cả gan tung tin đồn đại tiểu thư thượng quan là tiểu tam. Ngay cả chữ mất mạng cũng không biết sao. Còn vị vương quản gia này lại dám vọng tưởng đuổi chủ nhân của yến tiệc Phi Hoa ra ngoài. Tôi thấy nếu thượng quan gia mà nổi giận truy cứu trách nhiệm của bọn họ, cái đầu của hắn e rằng khó giữ rồi. Đại tiểu thư thượng quan, xin tha mạng cho tôi. Kẻ hèn này có tội. Kẻ hèn này có tội. Kẻ hèn này đáng mất mạng. Đại tiểu thư tha mạng. Tha mạng. Cô ấy vậy mà là đại tiểu thư của thượng quan gia. Vậy Diệp Phong chẳng phải là... Tôi xin chính thức giới thiệu với quý vị, việc tôi đến Ninh Thành lần này chính là vì vị Diệp Phong tiên sinh này, vị hôn phu của tôi. Không thể nào, đại tiểu thư, giữa chuyện này nhất định có hiểu lầm gì đó. Người này, hắn chỉ là một dân công khuân vác gạch, làm sao hắn có thể được so sánh với cô chứ? Hắn ta thật sự lừa ăn lừa uống. Giữa hai người căn bản không thể nào. Làm sao hắn có thể động đến thiên kim thượng quan chứ? Vị tiểu thư này, cô đã vượt quá giới hạn rồi. Hôn ước giữa tôi và Diệp Phong là do ông nội đích thân định ra năm xưa. Hơn nữa, chúng tôi đã điều tra rõ ràng rồi.
Sở dĩ cô có được vẻ vang ngày hôm nay đều là vì Diệp Phong đã âm thầm làm việc chăm chỉ kiếm tiền để nuôi cô và mẹ cô. Cô không những không biết ơn mà còn ngoại tình với Tiền Dược, liên kết lại cùng nhau tính kế anh ấy. Với phẩm hạnh như vậy, cô còn xứng đáng chỉ trích Diệp tiên sinh sao? Nói đi cũng phải nói lại, tôi còn phải cảm ơn cô, cảm ơn ân huệ ly hôn của cô. Tôi mới có cơ hội may mắn được đứng trước mặt anh ấy. Không phải đâu. Tiền thiếu, mau giúp tôi nói một câu đi mà. Út ngay. Đại tiểu thư thượng quan, cô ngàn vạn lần đừng để trong lòng. Tất cả những chuyện này đều là hiểu lầm. Là tôi giúp Diệp tiên sinh rời xa người phụ nữ này, giúp Diệp tiên sinh chút giận. Tôi đã sớm nhìn thấu bộ mặt xấu xa của cô ta rồi. Nói như vậy, tôi còn phải cảm ơn anh sao? Diệp Phong. Không, Diệp tiên sinh. Ngài cứ coi như người lớn, không chấp nhặt kẻ tiểu nhân, cứ coi tôi như một cái rắm mà tha cho tôi đi. Diệp tiên sinh, anh định làm thế nào? Cứ để tiền ra phá sản đi. Còn về mẹ con Quý Đình, 3 năm nay đã cung cấp ăn uống cho họ, nhà cửa cũng đã tặng cho họ rồi, cứ coi như là trả ơn cứu mạng của bố cô ta. Còn về khoản vay, sau này e rằng phải tự mình trả rồi. Diệp Phong. Diệp Phong ơi. Diệp Phong, anh không thể đối xử với em như vậy. Em và mẹ em không có việc làm, hai chúng tôi không trả nổi tiền vay mua nhà đâu. Chúng ta tái hôn đi, được không? Em làm những điều này thật ra đều là vì anh, bởi vì em cảm thấy anh làm việc quá vất vả. Em chỉ muốn mượn tiền ra để giúp đỡ anh thôi. Bao nhiêu năm nay em không có công lao thì cũng có khổ lao mà. Lời của Diệp tiên sinh các người nghe rõ chưa? Rõ, tôi sẽ đi làm ngay. Bây giờ cái loại mèo chó gì cũng dám mượn danh thượng quan gia của tôi để làm việc bên ngoài rồi. Đây không phải là nhị tiểu thư của thượng quan gia sao? Tôi thấy nhị tiểu thư có địa vị cao hơn đấy. Đúng vậy, Đồng Phàm Sinh, anh gan to thật đấy. Thượng quan Ngọc, nhị tiểu thư thượng quan gia. Bây giờ thượng quan gia ai làm chủ anh không biết sao? Ai đã cho anh quyền hạn để anh vì người phụ nữ thượng quan Linh Lung này mà tận tâm tận lực như vậy? Nhị tiểu thư, cái này hãy nhớ kỹ, anh chẳng qua chỉ là một con chó của thượng quan gia. Làm chó thì phải nhận rõ chủ nhân. Anh chỉ làm việc cho thượng quan gia, chuyện vặt của người ngoài thì ít quản thôi, hiểu không? Nhị tiểu thư, tôi, thượng quan Ngọc, cô có ý gì? Tôi có ý gì sao? Nếu tôi không đến nữa, danh tiếng của thượng quan gia sẽ bị cô làm cho bại hoại hết. Chị gái tốt của tôi ơi, cô sẽ không nghĩ rằng cô lén lút tổ chức một buổi yến tiệc phi hoa ở đây, tìm vài người đến làm chứng là có thể xác nhận mọi chuyện rồi chứ? Vị hôn phu nực cười. Thượng quan Linh Lung, tôi khuyên cô mau chóng về với tôi, ngoan ngoãn kết hôn với quan Minh Thành, hoàn thành nhiệm vụ của cô, cũng coi như là vì thượng quan gia chúng ta cống hiến một chút sức lực nhỏ bé. Quan gia, anh chính là vị hôn phu mà cô ta tìm được đó sao? Chỉ là một con chó hoang mà thôi, vậy mà cũng dám bám víu vào thượng quan gia của tôi. Anh cứ mơ mộng hão huyền đi. Chuyện hôn sự này tôi không đồng ý. Chuyện hôn sự này cô nói không tính. Diệp Phong, anh bị mất trí rồi sao? Anh vì muốn bám víu quyền quý, giờ đây không tiếc đắc tội với nhị tiểu thư. Anh phải biết, nhị tiểu thư là người trực hệ của đích tôn, địa vị trong thượng quan gia không hề tầm thường. Tôi thấy anh lại không nhận rõ vị trí của mình rồi. Cô chính là vợ cũ của tên phế vật này sao? Cũng có chút mắt nhìn đấy. Nhị tiểu thư, cô có biết không, hắn ta cứ nói lung tung khắp nơi, nên tôi mới ly hôn với hắn. Diệp Phong phải không? Tôi đã điều tra rồi. Anh chỉ là một dân công làm thuê, một tháng làm việc quần quật đến mất mạng, cũng chỉ kiếm được vài nghìn tệ. Một kẻ như anh, ngay cả làm tình nhân cho chó của thượng quan gia tôi cũng không xứng, còn dám mơ tưởng làm vị hôn phu của thượng quan Linh Lung. Anh cứ mơ đi. Anh có biết thượng quan Linh Lung là người được đích trưởng tử của quan gia đế đô, quan Minh Thành đích thân chọn lựa không? Hôn ước của hai gia tộc đã định, anh tính là cái thá gì mà cũng xứng nhúng chàm vào người phụ nữ mà quan đại thiếu đã để mắt tới quan gia đế đô. Đó chính là thế lực phát triển mạnh nhất hiện tại trong số các tân quý tộc đế đô. Đó chính là một gia tộc hào môn chân chính. Tương truyền phía sau gia tộc bọn họ có một nhân vật lớn khuấy động phong vân thiên hạ, âm thầm ủng hộ phía sau. Còn thượng quan gia, sau khi lão gia tử qua đời, các mối quan hệ và tài nguyên không còn được như trước.
Nhưng nếu Thượng quan Linh Lung có thể gả cho Quan Minh Thành, địa vị của Thượng quan gia không những được củng cố, mà còn có thể tiến thêm một bước so với trước đây. Được rồi, họ Diệp kia, ở đây không có chuyện gì của anh nữa. Tôi không muốn trước mắt tôi có thứ ghê tởm chướng mắt. Thượng quan Ngọc, tay cô vươn hơi dài rồi đấy. Hôn ước của Thượng quan Linh Lung tôi còn chưa đến lượt cô khoa tay múa chân. Những lời này cô cứ để dành đến ngày kia nói với bà nội đi. Anh còn đứng ngây ra đó làm gì? Không hiểu tiếng người sao? Anh thức thời thì tự mình cút ra ngoài đi. Đừng ép tôi phải ném anh ra ngoài. Chỉ dựa vào quan gia đó còn chưa đủ tầm đâu. Không ai có tư cách bảo Diệp tiên sinh cút đi. Bởi vì tôi và Diệp tiên sinh đã đăng ký kết hôn rồi. Cô dám cãi lời bà nội Thượng quan Linh Lung, cô có điên không? Nếu chuyện này mà bị truyền ra ngoài, toàn bộ giới hào môn sẽ chấn động. Cô dám đội nón xanh cho Quan Minh Thành. Lần này cô đã đắc tội hoàn toàn với quan gia. Cô biết không, Thượng quan gia chúng ta sẽ bị cô hại thảm rồi. Chuyện này thì liên quan gì đến Quan Minh Thành? Tôi chưa từng đồng ý sẽ gả cho Quan Minh Thành. Ngày kia là tiệc thọ của bà nội. Bà vốn định trong tiệc thọ sẽ tuyên bố hôn sự của cô và Quan Minh Thành. Bây giờ cô lại gây ra chuyện lớn thế này. Tôi xem cô ngày kia về nhà sẽ giải thích thế nào với bà nội. Diệp Phong phải không? Tôi hy vọng ngày kia anh, dưới áp lực của giới hào môn thực sự, đừng sợ đến mức đi ra quần ngay tại chỗ. Nói như vậy là Thượng quan gia các vị đã thất tín trước. Sau khi cô về, không ngại thì hãy báo cho gia chủ nhà cô biết là lão thái quân Thượng quan phải không? Ngày kia tôi sẽ đến dự tiệc đúng giờ. Tôi lại mong Thượng quan gia các vị đừng có mà đi ra quần thì hơn. Ăn nói sắc sảo thật, để xem miệng anh ngày kia còn có thể cứng rắn như vậy không. Nhị tiểu thư Diệp Phong, anh không nên vì một phút nóng giận mà làm vậy. Bây giờ bà nội cố chấp muốn anh trai của Thượng quan Ngọc, Thượng quan Thụy Thần nắm quyền. Quyền phát biểu của đích tôn bọn họ rất lớn. Anh đã đắc tội với Thượng quan Ngọc. Tôi sợ sau này cô ta sẽ mách tội anh với bà nội. Không sao, dù cô ta có chiêu trò gì trong bữa tiệc, tôi sẽ đón nhận hết. Tất cả là do tôi đã khiến Diệp tiên sinh bị liên lụy. Nhưng tôi hứa với anh, dù tôi có bị mắng thật, vẫn có thể ra tay hoàn thành việc cần làm lúc nãy. Tiền thiếu, mấy vị mời đi cho. Đại tiểu thư Thượng quan, tất cả là lỗi của tiền mỗ, tôi đã không biết dạy con. Cô ngàn vạn lần đừng để bụng. Đợi về nhà, tôi nhất định sẽ đánh phế chân của đứa con ngỗ ngược này. Bố ơi, cứu con, bố ơi. Có lời gì thì cứ nói với Diệp tiên sinh đi. Phải, Diệp tiên sinh, tin rằng ngài chắc chắn sẽ không so đo với những kẻ tiểu nhân có mắt không tròng như chúng tôi. Tiền dược nó đáng bị như vậy, cứ để nó chịu chút khổ sở, để nó biết thế nào là người giỏi còn có người giỏi hơn, trời cao còn có trời cao hơn. Phải rồi, ngài xem, đây là thẻ chủ nhân Kim Tiền Sơn Trang. Tiền gia chúng tôi có lỗi. Tiền gia chúng tôi có lỗi với ngài. Để bày tỏ thành ý, đặc biệt tặng Kim Tiền Sơn Trang này cho ngài, như một lời tạ tội. Từ nay về sau, Kim Tiền Sơn Trang chính là tài sản riêng của ngài. Ông đúng là một kẻ thông minh và biết điều. Cút đi cùng con trai ông đi. Vâng, cảm ơn Diệp tiên sinh, cảm ơn Diệp tiên sinh. Kim Tiền Sơn Trang giá trị liên thành, sao lại trở thành tài sản riêng của Diệp Phong? Diệp Phong, em sai rồi, tất cả là do tiền dược lừa dối em. Chồng ơi, anh vẫn còn yêu em đúng không? Tha thứ cho em đi. Hiện tại, tình hình nội bộ Thượng quan gia rất phức tạp. Tiệc mừng thọ ngày kia chắc chắn sẽ rất nguy hiểm. Đâu có lý nào lại trốn sau lưng phụ nữ. Yên tâm đi, tiệc mừng thọ ngày kia tôi sẽ đến. Vì anh Diệp đã quyết định rồi. Tôi cũng tôn trọng ý kiến của anh, nhưng tôi nhắc anh một điều. Gia đình tôi nói chuyện không được dễ nghe cho lắm. Đến lúc đó xin nể mặt tôi, đừng nói linh tinh. Tôi lát nữa sẽ đi chuẩn bị quà cho bà nội, để làm dịu cơn giận của bà nội và mọi người. Vì đã đăng ký kết hôn rồi, chẳng lẽ em không thấy gọi anh là anh Diệp hơi xa cách sao? Linh Lung, Diệp Phong. Chuẩn bị lễ vật.
Alo, thiên thượng, yêu kê, lấy cái hộp gỗ tử đàn trong bảo cát của tôi ra đây. Vinh diệu tiên đài vẫn còn chứ? Bẩm thiên thượng, tiên đài còn 1 bình. Thiên thượng muốn uống rượu rồi sao? Vậy thuộc hạ sẽ xin bệ hạ thêm 2 bình nữa. Không cần, chỉ là tặng quà thôi mà. Tặng quà? Thiên thượng nể mặt, đã là món quà lớn nhất rồi, cần gì phải tặng quà. Con rể mới lần đầu đến nhà, sao có thể tay không mà đi được. Diệp Phong, các gia tộc hào môn, bao gồm cả thượng quan gia, đều rất coi trọng thể diện. Nếu lễ mừng thọ không tốt, khó tránh khỏi bị chê bai. Lát nữa thế này đi, lễ mừng thọ em đã chuẩn bị cho anh rồi. Đến lúc đó em sẽ nói là anh đặc biệt chuẩn bị cho bà nội. Như vậy họ sẽ không làm khó anh quá nhiều. Em có phải quá căng thẳng rồi không? Thật ra không cần như vậy đâu, anh đã chuẩn bị rồi. Món quà mừng thọ này anh cứ cầm lấy đi. Em thà để họ chê bai em, cũng không muốn thấy anh bị tổn thương. Dù sao anh cũng là chồng của thượng quan Linh Lung, em sao có thể để họ nói xấu anh được. Được. Đứng lại. Anh là ai? Tiệc mừng thọ của lão thái quân thượng quan gia chúng tôi, trong trí nhớ của tôi không hề mời loại người như anh. Anh ấy tên là Diệp Phong, là chồng của thượng quan Linh Lung tôi, cũng là con rể của thượng quan gia. Thượng quan Thụy Thân, trưởng tôn thượng quan gia. Con rể thượng quan Linh Lung. Đầu óc cô có vấn đề rồi phải không? Phu quân mà gia đình đã định cho cô là quan minh thành của quan gia. Tôi chưa từng nghe nói đến một nhân vật tên Diệp Phong. Thật trùng hợp, người đã định ra hôn ước với trưởng bối nhà tôi là lão gia tử thượng quan Vô Cực. Còn về cái quan gia gì đó của thượng quan Thụy Thân, chưa từng nghe nói đến. Anh, ai cho phép các người vào? Đứng lại cho tôi. Alo, cô quan đã đến rồi phải không? Được, tôi đến ngay đây. Thượng quan Linh Lung, cho dù có để cô vào thì có thể làm được gì? Đắc tội với quan gia, cô cứ chờ mà tự rước lấy nhục đi. Cháu gái thượng quan Linh Lung, chúc thọ bà nội. Thượng quan Kiệt, bố ruột thượng quan Ngọc. Thời gian trôi qua thật nhanh, Linh Lung đã có thể tự lập rồi. Vị này là ai? Linh Lung, thượng quan Văn, bố ruột thượng quan Linh Lung. Sao con lại dẫn một người đàn ông về? Cậu ta là ai? Mẹ ruột thượng quan Linh Lung. Con bé này, mau trả lời đi chứ. Để con giới thiệu với mọi người một chút. Đây là anh Diệp Phong, chồng của con. Rốt cuộc chuyện này là sao? Đại tiểu thư thượng quan, không phải cô ấy có hôn ước với quan gia sao? Tình hình gì đây? Thượng quan Linh Lung, gan của cô lớn thật đấy, dám coi thường hôn ước bà nội đã định cho cô. Lặng lẽ sau lưng gia tộc lại còn dẫn một tên đàn ông hoang dã vào nhà. Cô làm thế này là không coi quan gia ra gì, càng không coi bà nội ra gì. Chuyện này là thật sao? Con, hoang đường. Hôn nhân của các thế gia đại tộc sao có thể do bản thân tự quyết định được? Lão thái quân thượng quan, gia chủ đương nhiệm của thượng quan gia. Thượng quan Linh Lung, con xem con đã làm những gì rồi. Tiệc mừng thọ của thượng quan gia chúng ta là nơi mà ai cũng có thể vào sao? Còn không mau đem hắn ta ra ngoài cho ta, kẻo một con sâu làm dâu cả nồi canh. Bà nội, chuyện đại sự hôn nhân, Linh Lung nào dám tự ý làm chủ. Diệp Phong là đối tượng hôn ước mà ông nội thượng quan Vô Cực năm đó đã đích thân định ra. Tiệc mừng thọ của thượng quan gia, tại sao anh ấy lại không được vào? Không phải quan gia sao? Sao lại có thêm một hôn ước nữa? Nghe ý trong lời cô ấy nói, hình như là quan gia đến sau. Người đây là muốn con để thượng quan gia thất hứa sao? Bà ơi, bà đừng giận mà hại thân. Linh Lung chỉ là bị thằng nhóc đó lừa gạt thôi, vẫn là con chu đáo nhất. Thượng quan gia chúng ta, nếu ai cũng như con thì bà cũng không cần phải lo lắng nhiều như vậy. Bà ơi, người đâu? Mang rượu lên, chỉ cần nhìn thôi là biết rượu ngon rồi. Đúng vậy.
Hôm nay là sinh nhật của bà. Bà vui vẻ lên. Cũng rót cho anh ta một ly đi. Diệp tiên sinh, mời. Cậu có ngửi thấy mùi thơm không? Có một mùi hương thoang thoảng, nhưng mà nó quá lạnh. Nhiệt độ vừa phải. Vậy sao cậu không uống? Không uống được chút nào. Nếu cậu biết nguồn gốc của loại rượu này, e rằng cậu sẽ không còn cứng miệng như vậy nữa. Có nguồn gốc gì? Loại rượu này là tiên đài phiên bản giới hạn, đặt làm riêng, từ bậc thầy ủ rượu. 12 vạn một chai. Cậu uống một ngụm này chắc bằng mấy tháng lương của cậu rồi. Cái ly đựng rượu này là phiên bản cao cấp đặt làm riêng của Mã gia. Toàn cầu chỉ có duy nhất bộ này. Hôm nay cậu có thể chạm vào cái ly này, uống một ngụm rượu này, là phúc phận cả đời cậu không thể hưởng được. Vì cậu không uống, chứng tỏ cậu không có cái số đó. Cậu trời sinh đã là gạch vụn, chứ không phải đồ sứ. Nếu tôi là cậu, ngay bây giờ không phải là muốn tiếp tục mối hôn sự này, mà là dùng mối hôn sự cao không thể với tới của cậu để đổi lấy một ít bồi thường thực tế. Lão Thái Quân, người sai rồi. Ly rượu này được tôi uống mới là vinh hạnh của nó. Thằng nhóc này nó có biết mình đang nói gì không? Ở thượng quan gia lại khoác lác giả vờ như vậy. Tôi còn thấy xấu hổ thay cho đại tiểu thư thượng quan hỗn xược. Thượng quan Linh Lung, ta cứ nghĩ cô càng lớn sẽ dần trưởng thành hơn. Không ngờ cô làm việc vẫn không đáng tin cậy như vậy. Dẫn một tên dân công lại để nó ăn nói bừa bãi trong trường hợp này. Thượng quan Linh Lung, cô đây là cố ý muốn vả vào mặt thượng quan gia chúng ta sao? Tôi không có. Đúng vậy, lời bố tôi nói không sai. Lần đầu tiên đến nhà lại đến tay không. Chẳng những không tặng quà cho lão Thái Quân thì thôi, ít nhất cũng phải tặng gì đó cho chú hai chứ. Chú ấy là bố vợ của anh ta mà. Đến chút thành ý này cũng không có. Con thấy anh ta căn bản là không coi thượng quan gia chúng ta ra gì. Đồ vô lễ. Chúng tôi đã chuẩn bị. Ngọc Như Ý, sờ vào ấm áp mềm mại, cũng không tệ. Nhưng hắn chỉ là một dân công, mua nổi viên ngọc có độ trong tốt như vậy sao? Ngọc Như Ý này đủ để mua một tòa nhà rồi. Thượng quan Linh Lung, là cô bỏ tiền ra đúng không? Cô là cô, hắn là hắn. Vẫn chưa vào cửa mà đã phải bỏ tiền túi ra cho một người ngoài rồi. Cô xem cô đã làm chuyện tốt gì này. Thượng quan Linh Lung, cô thật sự khiến tất cả chúng ta thất vọng rồi. Thượng quan gia chúng ta là một gia đình danh giá. Cái chúng ta cần là thái độ. Cái chúng ta cần là món quà hắn tặng, chứ không phải cô mua cho hắn. Chuyện này có gì không được. Tôi và Diệp Phong vốn dĩ là người một nhà. Thượng quan gia chúng tôi chưa bao giờ thừa nhận cuộc hôn nhân này. Được rồi, Linh Lung cũng có ý tốt. Ý tốt sao? Nếu cô ta có ý tốt cũng sẽ không vào ngày hôm nay đến chọc tức tôi, mang một tên tiện dân tầng lớp thấp kém về, hai tay trống trơn đến cửa. Đây rõ ràng là muốn chọc tức tôi. Ai nói tôi không chuẩn bị quà? Chú thượng quan, xin chú vui lòng nhận cho. Được, con có lòng rồi. Nhị đệ, đừng vội cất đi chứ. Lấy ra cho mọi người cùng chiêm ngưỡng đi. Con rể tốt của em tặng cái món đồ hiếm có gì vậy? Đại ca của con nói đúng. Con lấy quà ra cho mọi người xem đi.
Bà già này cũng muốn biết là món quà như thế nào, có thể xứng đáng khiến thượng quan gia chúng ta nở mặt không? Thật trùng hợp, lại cố tình đưa mình vào thế khó. Nếu cậu tặng thứ gì đó, có lẽ sẽ qua mặt được. Nhưng cậu lại cố tình tặng món đồ hiếm có như vậy. Diệp Phong, chắc cậu không biết, lão thái quân nhà chúng tôi là người chuyên sưu tầm đồ cổ đấy. Thượng quan Linh Lung, bà nội bình thường thích sưu tầm những thứ này nhất. Bố của cô và tôi cũng đều được hun đúc từ nhỏ. Những món đồ tốt mà bố cô thường thưởng thức cũng không ít đâu nhỉ. E rằng từ trước đến nay cũng chưa từng thấy thứ rách nát này đâu nhỉ. Người hạ đẳng vẫn là người hạ đẳng. Lần đầu đến cửa lại tặng lão thái quân thứ đồ bỏ đi này sao? Thượng quan Linh Lung, tôi khuyên cô vẫn nên nghe lời người lớn thì hơn, kẻo lại mất mặt trước mọi người. Cái này tôi không nhìn nhầm đấy chứ? Sao vậy? Có gì không đúng sao? Đây chính là bảo vật hiếm có trên đời, trong lịch sử tuyệt đối không có cái thứ hai. Nhị đệ, em không thể nào giúp thằng nhóc này nói chuyện được. Bố, rốt cuộc đây có phải là thật không? Bố nói gì đi chứ? Giả thân giả quỷ, đưa đây để tôi xem xét. Bề mặt nhẵn bóng, cảm giác mềm mại, vân gỗ rõ ràng, phảng phất hương thơm. Đây là đồ cổ trăm năm tuổi mà. Thật đáng tiếc, đây là đồ giả. Đồ giả sao? Sao đây có thể là đồ giả được? Một là xem vân, hai là xem niên đại. Rõ ràng đây là đồ cổ mấy trăm năm tuổi mà. Mẹ, đây là phương pháp nhận biết mà mẹ đã dạy con. Sao đây có thể là đồ giả được? Nhị đệ, lão thái quân đã sưu tầm đồ cổ nhiều năm rồi, chẳng lẽ bà ấy không phân biệt được thật giả sao? Diệp Phong, anh đã bỏ ra không ít tâm tư. Cậu thật to gan, lại dám trước mặt bao nhiêu quyền quý này tặng lão thái quân của chúng tôi đồ giả. Tôi thấy cậu chính là cố ý đến đây để sỉ nhục thượng quan gia của chúng tôi. Cái này, mùi rượu sộc thẳng lên đỉnh đầu. Đây không phải là đồ giả thông thường. Rượu này thơm nồng nặc, tôi chưa từng ngửi thấy mùi nào như vậy. Rượu này nồng nhưng không gắt, êm dịu và kéo dài. Mùi vị này là rượu gì vậy? Nếu đã nói như vậy, một cái hộp gỗ tử đàn cổ quý giá như vậy chỉ là một vật chứa rượu mà thôi. Chẳng lẽ rượu này là... Diệp Phong, anh đừng tưởng rằng lấy một món đồ giả đựng chút rượu là có thể lừa gạt qua mặt được. Thật hay giả, cô tự mình rõ trong lòng. Nếu là đồ giả, lão thái quân sao lại nhập thần lâu như vậy chứ? Đó là vì đồ giả của cậu làm quá giống thật, nên tôi mới nhìn thêm vài lần. Vậy sao? Thật sự là như vậy sao? Lão thái quân, bà cho rằng tôi một không có quan hệ, hai không có bối cảnh. Cho dù thỉnh thoảng có được một hai món chân phẩm thì cũng không thể đối chọi với quan gia. Lão thái quân, bà thật sự đã nghĩ quá nhiều rồi. Nếu không phải thượng quan kiệt, cái thứ không có mắt nhìn này đã làm vỡ rượu của tôi, thì thật sự là đáng tiếc cho chai rượu nhỏ của tôi quá. Đúng là một tên nghèo hèn mồm mép tép nhảy. Nói cái gì mà hộp gỗ tử đàn cổ lại đựng một chai rượu nhỏ như vậy? Cậu tưởng đây là tiệc ở nông thôn, rót đại một lạng rượu lẻ rồi đến để cho đủ số sao? Cậu e rằng chưa từng uống qua rượu tương vị là gì. Căn bản không biết rượu của cậu so với rượu đặt làm trên bàn này căn bản không thể so sánh được. Diệp Phong, tôi khuyên anh lần sau trước khi khoác lác, hãy lên mạng tra cứu tài liệu trước, chuẩn bị trước, tránh bị người khác vạch chân khiến người ta chê cười. Tôi đúng là lần đầu tiên thấy đem tiên đài đặt làm so sánh với vinh diệu tiên đài. Người nghèo đúng là chỉ biết khoác lác, lại còn thật sự coi cái thứ nước tiểu ngựa này là thứ tốt đẹp gì đó. Chỉ cần anh cút ra ngoài,
Thượng quan gia tôi đến cho anh một xe tải thì có sao đâu. Cậu nói đây là rượu gì? Đây chính là vinh diệu tiên đài. Cái gì? Vinh diệu tiên đài? Vinh diệu tiên đài sao? Thế còn quý giá hơn Hán đế tiên đài. Tên nhóc nghèo kiết xác như anh làm sao có thể có được chai nhỏ này? Chí tôn giới rượu, đây tuyệt đối là món quà cao cấp. Diệp Phong này không một tiếng động lại tặng một món quà lớn như vậy. Tôi liền cảm thấy kỳ lạ. Đại tiểu thư thượng quan vốn dĩ mắt cao hơn đầu. Người đàn ông mà cô ấy mang về làm sao có thể là kẻ tầm thường được? Đúng vậy, xem ra Diệp Phong này phi phàm. Chúng ta đều đã coi thường hắn rồi. Không thể nào. Một công nhân cấp thấp như cậu tuyệt đối không thể nào có được vật quý giá cấp bậc như vậy. Cậu là đồ ăn trộm phải không? Thượng quan gia chúng tôi tuyệt đối không làm kẻ buôn bán đồ ăn cắp. Bà nội, Diệp Phong đã vất vả làm việc 3 năm. Anh ấy tuyệt đối không thể là người như vậy. Linh lung, tôi muốn thêm vào. Lo gì không có cớ. Lão Thái Quân, nền tảng của thượng quan gia chắc hẳn cũng không còn nhiều nữa rồi. Chỉ cái hộp gỗ tử đàn này thôi, được làm từ mấy trăm năm trước, thời nhà Minh. Chỉ với mấy mảnh vỡ này, ngày nay đều là bảo vật quý giá của thế gian. Rượu này là từ năm 1930, Vinh diệu tiên đài. 10 mấy năm trước, có người đã đấu giá được một chai, đã là 880 vạn. Thượng quan gia các người không nhận là không có cái số đó. Cậu, không ngờ lại là thượng quan gia. Đã nhìn lầm rồi. Thật là một vở kịch lớn. Đáng tiếc, chai rượu này là giả. Là cô quan. Nào, mau, mời ngồi. Sao quan đại công tử lại không đến? Nhờ vào sự hậu thuẫn của quan gia chúng tôi và sự chiếu cố của nhân vật lớn kia, anh trai tôi phải đi cùng. Chẳng phải hôm nay do tôi đến thay anh ấy chúc thọ sao? Chỉ là thượng quan gia, có ý gì đây? Chẳng lẽ là sỉ nhục quan gia tôi sao? Cô quan xin đừng hiểu lầm. Những chuyện này đều là thượng quan Linh Lung bị người ta lừa gạt mà tự ý làm. Cô cứ yên tâm, mặc kệ hắn là Diệp Phong hay là Diệp gì, thượng quan gia chúng tôi sẽ không thừa nhận. Đây chính là tầm nhìn của đệ nhất mỹ nhân đế đô sao? Thượng quan Linh Lung, tôi cứ tưởng cô tìm được một cái gì mà lên trời xuống đất, chẳng gì không làm được, một tài tuấn trẻ tuổi. Không ngờ lại là một kẻ phế vật nói năng lung tung. Cô quan, xin cô hãy chú ý lời nói của mình. Cô là con bé danh con từ đâu đến vậy? Quan gia, quan Tình Tình, quan gia phải không? Anh sẽ không ngốc đến mức nghĩ rằng tất cả mọi người ở đây đều có thể bị anh lừa gạt phải không? Trò lừa bịp này quá vụng về rồi. Quan gia của cô đã từng thấy Vinh diệu tiên đài chưa, mà dám nói chai rượu của tôi là giả? Đúng vậy, Tình Tình, làm sao cô biết nó là giả? Vừa nãy không phải có người nói năm đó có người đã đấu giá được chai này với giá 880 vạn sao? Tôi chỉ muốn hỏi tất cả quý vị ở đây, rượu này tuy giá trị liên thành nhưng cũng không đến mức quá cao, không thể với tới phải không? Quý vị ở đây hãy nghĩ xem, với tài sản của quý vị, muốn nếm thử một lần cũng được phải không? Nhưng quý vị hãy suy nghĩ kỹ xem, tại sao loại rượu này lại không còn lưu thông trên thị trường nữa? Là gia tộc quý tộc nào đã mất hứng thú với loại rượu này? Hay có loại rượu khác đã thay thế nó? Nói đúng đấy, 10 năm trước, loại rượu này đã biến mất khỏi thị trường. Gia tộc tuyệt đối không thể nào đột nhiên mất hứng thú với nó. Đây là một vật phẩm quý hiếm ngàn vàng khó cầu. Loại rượu chí tôn thiên hạ này tuyệt đối không thể bị loại rượu khác thay thế. Nguyên do trong đó, xin cô quan hãy giải đáp. Chuyện này là sao? Lão Thái Quân, người không biết đó thôi. Loại rượu này 10 năm trước đã không còn lưu thông nữa, bởi vì thiên thượng đã coi nó là quốc bảo và quản lý nghiêm ngặt. Từ đó về sau, trên thị trường đã không còn lưu thông nữa. Thì ra là vậy. Nói như vậy, chai rượu hắn tặng này
Cái này là nhờ cô Quan đã vạch trần trò lừa bịp của người này. Nếu không hôm nay thượng quan gia của chúng tôi đã bị hắn lừa rồi. Diệp Phong, lời cô ấy nói là thật sao? Yên tâm, cô Quan, cô chắc chắn loại rượu này từ nay sẽ được phong ấn khỏi thế gian, không bao giờ xuất hiện nữa sao? Đương nhiên rồi. Có những người tuân thủ quy tắc, có những người đặt ra quy tắc. Nếu anh cứ nhất định truy hỏi không ngừng, tôi không ngại nói cho anh biết. Hiện tại mấy chai vinh rượu tiên đài này nhìn khắp nơi trong lãnh thổ đại hạ của tôi, tuy không phải là thứ mà phú hào bình thường có thể hưởng dụng, nhưng vẫn còn 1-2 người có thể dùng được. Biết là được rồi. Tuy nhiên theo tôi được biết, những người đó đều là nguyên thủ quốc gia lớn, quý tộc bản quốc, hoặc là có 1-2 người đứng trên đỉnh cao ở đại hạ của chúng tôi mới xứng đáng với vật này. Anh tính là cái thá gì chứ? Nguyên thủ quốc gia lớn hay quý tộc bản quốc? Cô Quan, cô cứ chắc chắn tôi không phải là một trong những người đã có được chai rượu đó như vậy sao? Im miệng. Lời bất kính lớn như vậy cậu cũng dám nói sao? Cậu không sợ mạo danh người khác, họa từ miệng mà ra sao? Đến lúc đó đừng có liên lụy đến thượng quan gia của tôi. Bà nội, bà đừng giận. Có những người đã đến nước này rồi mà vẫn còn cố chấp giả vờ. Nhưng hôm nay có nhiều người như vậy đều làm chứng. Cho dù người này có nói những lời đại bất kính gì, cũng không liên quan gì đến thượng quan gia của tôi. Thượng quan Linh Lung, cô xem cô kìa, đã mang về cái thứ gì thế này? Anh thật sự thú vị đấy. Tuổi còn nhỏ như vậy mà đã dám nói lời này. Chẳng lẽ anh muốn nói anh là đích tử của gia tộc quý tộc nào đó, được chính bệ hạ đại hạ phong sao? Thật đáng tiếc, gia tộc quý tộc lại không có họ Diệp. Tôi biết rồi. Anh muốn mạo danh người đứng đầu đại hạ, thiên thượng quyền thế ngút trời. Coi như cô còn có chút đầu óc. Không sai, tôi chính là thiên thượng của đại hạ. Bố, con không nghe lầm chứ? Hắn nói hắn là thiên thượng Bắc Liệt, là chuyện cả đại hạ đều biết. Cậu nói cậu là thiên thượng. Cậu coi chúng tôi, những thế gia này là đồ ngốc sao? Anh thật to gan. Thiên thượng là người tôn quý đến mức nào? Ngài ấy hưởng thụ vinh quang vô thượng, anh lại dám mạo danh ngài ấy. Tôi thấy anh là chê mạng mình quá dài rồi phải không? Diệp Phong, em biết anh muốn giữ thể diện cho em, nhưng mà anh nói lời này thật sự là có chút đại nghịch bất đạo rồi. Tôi thấy ai đó đã bị vạch trần, đến cả quần trong cũng không còn, nên mới nói ra lời nói dối tày trời như vậy. Nếu để loại người này lọt vào thượng quan gia của tôi, thì cơ nghiệp trăm năm của thượng quan gia tôi e rằng tiền đồ sẽ đáng lo ngại đấy. Người đâu? Kéo tên vô lại này ra ngoài cho tôi. Lấy lưỡi hắn đi. Quan đã, anh vừa nãy không phải hỏi tôi quan gia có từng thấy vinh rượu tiên đài thật sự chưa sao? Vậy thì hôm nay tôi sẽ cho anh và tất cả quý vị ở đây mở mang tầm mắt. Người đâu? Quan gia đế đô kính chúc thọ lão thái quân tặng một lạng vinh rượu tiên đài. Bà xem cái chai này lấp lánh thế kia. Ngựa tốt phải đi với yên tốt. Quan gia của tôi không giống một số người nào đó dùng đồ chợ trời nào đó để làm quốc bảo mà ra oai. Cái chai rượu này là tôi đặc biệt vì lão thái quân mà đặt làm riêng, trị giá 2.000 vạn. Chỉ có phẩm chất cao quý, độc nhất vô nhị trên đời này mới có thể xứng đáng với thân phận tôn quý của vinh rượu tiên đài. Đặt làm riêng. Tốt, tốt lắm. Cô Quan có lòng rồi. Bà nội, sao vậy? Màu sắc này dường như không trong suốt như trong truyền thuyết. Rất bình thường, thần vật tự ẩn mình. Rượu như loại này chỉ khi ở trong miệng mới có thể nếm được hương vị của nó. Như đồ giả mà. Tên họ Diệp vừa nãy tặng, màu sắc mới trong vắt như vậy. Cho dù hương thơm có nồng đến mấy, cũng chỉ là rượu giả pha hương liệu mà thôi. Thì ra là vậy. Cô Quan nói có lý quá. Quan Tình Tình phải không? Cô vừa nói loại rượu này chỉ có những nhân vật lớn đứng trên đỉnh đại hạ mới có thể uống được.
Vậy tôi hỏi cô, quan gia của cô có tư cách đó không? Nếu các vị cứ muốn truy tận gốc rễ, vậy tôi sẽ khiến các vị từ bỏ ý định này. Chắc hẳn tất cả quý vị đang ngồi đây trong lòng đều có suy đoán quan gia chúng tôi có bối cảnh sâu xa như thế nào. Chi bằng tôi nói cho các vị biết nhé. Đằng sau quan gia chúng tôi chính là Thiên Thượng. Anh trai tôi lần này đi chính là đi theo Thiên Thượng săn bắn ở phía Bắc. Thiên Thượng đại nhân thấy quan gia chúng tôi làm việc hiệu quả, liền ban tặng vinh diệu tiên đài này làm quà mừng cho anh trai tôi. Không ngờ đằng sau quan gia lại có một nhân vật lớn như Thiên Thượng chống lưng cờ đấy. Nghe nói Thiên Thượng đang ở độ tuổi phong độ nhất, ít nhất còn có 60 năm vinh quang tột đỉnh. Tiền đồ của quan gia này không thể nào lường trước được. Tứ đại thế gia của đế đô này từ nay e rằng phải thêm một quan gia nữa rồi. Đúng vậy, thượng quan gia cũng sắp cất cánh rồi. Các vị đừng quên, đại tiểu thư thượng quan gia và đại công tử quan gia có hôn ước với nhau. Quan gia một khi đắc thế, thượng quan gia há chẳng phải cũng sẽ thăng tiến sao? Lúc trước tôi đã nói rồi, hai gia tộc chúng ta liên hôn mới là trời sinh một cặp. Chỉ cần hai gia tộc liên hôn là có thể thăng tiến nhanh chóng. Linh Lung, con biết lỗi chưa? Cô quan không chỉ đại diện cho quan Minh Thành, mà còn đại diện cho cả quan gia. Còn không mau xin lỗi cô quan đi. Thật thú vị. Sao vậy? Sợ ngây người rồi sao? Bây giờ anh đã biết mình đã đắc tội với ai chưa? Tôi không nhớ. Tôi đã bao giờ chống lưng cho quan gia của các người? Anh thật vô lý. Ngay trước mặt chính chủ cậu còn dám cứng miệng sao? Còn không mau quỳ xuống xin lỗi cô quan đi. Bằng không sau này nếu Thiên Thượng truy cứu, cậu cứ chờ mà ngồi tù đi. Bà nội, bà cứ trách mắng con đi. Diệp Phong anh ấy chỉ là một thường dân, anh ấy không hiểu gì cả. Anh ấy không có ý đó. Quan Tình Tình, cô hãy giơ cao đánh khẽ, tha cho Diệp Phong đi. Tôi bằng lòng gả cho quan Minh Thành. Nực cười. Với điều kiện của đại ca tôi, người muốn gả cho anh ấy nhiều vô kể. Cô là cái thá gì? Anh ấy để mắt đến cô là phúc khí của cô. Nếu không phải tôi nể tình cô là chị dâu tương lai của tôi đã sớm không tha cho cô rồi. Hôm nay tôi miễn trách nhiệm cho thượng quan gia các người, nhưng hắn, một con chó hoang hèn mọn, lại dám tự tiện phỉ báng quan gia, còn sỉ nhục Thiên Thượng đại nhân. Hôm nay để hắn dễ dàng rời đi, chẳng phải sẽ khiến người khác chê cười quan gia tôi đáng nực cười sao? Cô quan nói không sai, thằng nhóc này nên bị trừng phạt nặng để giữ gìn tôn nghiêm của thế gia. Tôi thấy trước tiên đánh phế tứ chi của hắn, sau đó lôi ra ngoài cho chó hoang xử lý. Như vậy cũng xem như là có lời giải thích với Thiên Thượng đại nhân. Sớm nên như vậy rồi. Thượng quan gia là nơi mà tiện dân tầng lớp thấp kém như hắn muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Cứ xem thượng quan gia giải quyết hắn thế nào. Diệp Phong, anh mau rời đi. Nếu anh không đi, anh thật sự sẽ bị bọn họ đánh mất mạng đó. Linh Lung, thiên hạ rộng lớn, chỉ cần em không muốn, không ai có thể ép buộc em. Phế vật không biết trời cao đất dày, chỉ biết nói khoác lác. Được rồi, Diệp Phong phải không? Tôi khuyên anh nên nhận lỗi với Tình Tình, xin lỗi rồi đi đi. Chuyện của những thế gia hào môn này không phải là thứ anh có thể xen vào. Còn cô nữa, Tình Tình, bớt cái tính khí nhỏ nhen đó của cô lại. Hắn chẳng qua chỉ là một dân thường mà thôi. Thiên Thượng đại nhân sẽ không trách một dân thường đâu. Hơn nữa, cô không phải còn đánh hắn sao? Cũng không làm tổn hại thể diện gia đình cô đúng không? Nể mặt Mỹ Kỳ đã nói giúp anh, chỉ cần anh bây giờ quỳ xuống dập đầu nhận lỗi, bỏ ra khỏi đây, tôi sẽ bỏ qua mọi chuyện. Cái này đa tạ cô Mỹ Kỳ có ý tốt, nhưng rõ ràng lão gia tử thượng quan và trưởng bối nhà tôi đã định ra hôn ước trước. Rõ ràng thượng quan gia đã vi phạm hôn ước trước, bây giờ quan gia lại đến chen chân vào. Dựa vào đâu mà tôi phải xin lỗi? Không phải, sao anh lại không biết điều như vậy chứ? Vậy anh muốn thế nào? Rất đơn giản, chỉ cần quan gia bò cút khỏi trước mặt tôi, chuyện này tôi sẽ coi như chưa từng xảy ra. Tôi thật sự rất nghi ngờ, trước khi anh đến có phải đã uống chai rượu bán lẻ của anh bị ngộ độc rượu rồi không? Bảo quan gia tôi xin lỗi, anh cũng xứng sao? Tình Tình, bớt giận đi, để tôi nói. Tôi biết anh không phục,
nhưng quyền thế mạnh hơn người. Thiên thượng đại nhân uy danh hiển hách, là do đương kim hoàng thượng đích thân phong, ngay cả địch quốc không ai dám đối đầu trực diện với hắn. Hắn đã có thể ban thưởng những bảo vật quý hiếm như vinh diệu tiên đài của quan gia, chính là vì quan gia được hắn đánh giá cao. Quyền thế khó chống đỡ, anh không thể tranh giành được đâu, chính vì được đích thân phong tặng nên mới càng phải hành xử chính trực, đoan chính. Nếu không thì nói gì đến uy tín. To gan, cậu dám tùy tiện bàn tán về vị kia sao? Cái danh hiệu thiên thượng này từ đâu mà có? Các người làm sao mà hiểu được? Tâm ý của cô đây tôi đã hiểu, nhưng kẻ không biết điều chính là quan gia. Hơn nữa, thứ bọn họ tặng mới là hàng giả. Hôm nay tôi thật sự là đã được chứng kiến bộ mặt của những kẻ nghèo hèn như các người. Lần đầu tiên tôi thấy kẻ cứng miệng đến vậy. Đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Nếu những thứ này đều là hàng giả do thiên thượng đích thân ban tặng, vậy thì còn gì là thật nữa? Chẳng lẽ là những thứ anh tặng kia là rượu giả pha hương liệu sao? Tôi thật sự rất tò mò. Một kẻ như anh chỉ biết dựa vào việc bán sức lao động, một kẻ nghèo hèn sống lai lắt, không tiền bạc, không địa vị, không quyền thế. Rốt cuộc là ai đã ban cho anh dũng khí mà có thể lấy ra được vinh diệu tiên đài, một cực phẩm hiếm có trên đời này? Vậy các người nghĩ rằng tôi không có quyền, không có thế, không có địa vị, không có tài sản thì sẽ không có khí phách sao? Nhưng các người không biết rằng vật phẩm chân quý trong mắt các người, trong mắt tôi đều là phàm vật. Chỉ có các người mới bận tâm đến vật ngoài thân. Đối với tôi mà nói, những thứ này muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Đều tại cô dẫn cái tên không ra gì này vào đây. Mặt mũi thượng quan gia chúng ta đều bị cô làm mất hết rồi. Linh Lung, nếu con chịu bàn bạc với gia đình, đừng tự ý quyết định, thì đâu đến nỗi ra nông nỗi này. Một cục diện khó xử như bây giờ, xem con mang thứ gì về này. Đúng là một tên điên. Nói những lời ngông cuồng, không biết trời cao đất rộng. Tôi còn thấy xấu hổ thay cho hắn. Người đâu, đem thượng quan Linh Lung nhốt vào phòng người hầu, để con bé tỉnh táo lại. Còn về cái tên phế vật không biết trời cao đất rộng này, kéo ra ngoài đánh phế chân hắn. Khoan đã, chờ một chút. Lão Thái Quân, hắn đã nói như vậy rồi, chúng ta sao không cho hắn một cơ hội thể hiện? Người nói có đúng không? Phải, cô quan nói đúng. Cô muốn xử lý thế nào thì cứ xử lý như thế, đều nghe theo cô. Vừa nãy anh nói muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Chắc hẳn lấy thêm vài chai nữa cũng không thành vấn đề. Tôi rất muốn biết rốt cuộc là ai không muốn sống nữa, mà có thể giúp anh che đậy lời nói dối tày trời này. Cô sẽ không thất vọng đâu. Trong vòng 3 phút, mang thêm một chai rượu nữa đến cho tôi, gửi đến tiệc thọ của thượng quan gia. Anh muốn tự hại mình sao? Nếu anh nói lấy 1-2 ngụm thì vẫn chưa có vấn đề gì. Vinh diệu tiên đài này, trên đời này chỉ còn 3 bình. Anh vừa làm đổ 2 lạng. Anh đúng là nói khoác, không sợ lẹo lưỡi sao? Cô quan nói đùa rồi. Hắn ta đâu có nói tặng rượu gì. Biết đâu là rượu bán lẻ mua được ở tiệm tạp hóa đầu làng chúng ta. Thật vô vị, lừa chơi với các người. Không nghe thấy cô quan nói gì sao? Người đâu, đánh cái tên phế vật này ra ngoài cho tôi. Diệp Phong, anh mau đi đi. Anh không đi nữa, bọn họ thật sự sẽ đánh mất mạng anh đó. Yên tâm. Đại trượng phu đứng giữa trời đất, muốn đi cũng phải đi một cách đường đường chính chính. Vị này là... Đây chính là một trong tứ đại tướng quân trước điện thiên thượng, hiện tại đang là đại nhân yêu kê của thương vụ tư. Thượng quan gia đây là mô mả tổ tiên bốc khói xanh rồi, lại có thể khiến đại nhân yêu kê của thương vụ tư mang lễ vật đích thân đến. Mặt mũi của lão thái quân thượng quan này thật sự quá lớn. Mau mời ngồi. Trước đó không biết đại nhân yêu kê, đại giá quang lâm, thượng quan gia chúng tôi đã không ra ngoài nghênh đón từ xa. Mong đại nhân yêu kê thứ tội. Hôm nay là tiệc mừng thọ của lão thái quân, có nhiều điều quấy rầy, xin hãy thứ lỗi. Diệp Phong, đại nhân yêu kê đang ở đây. Cậu còn ngồi đó không đứng dậy sao? Chẳng lẽ cậu không muốn sống nữa sao? Thằng nhóc anh, lát nữa tôi sẽ xử lý anh.
Không biết đại nhân yêu kê đại giá quang lâm, thượng quan gia chúng tôi vô cùng bất ngờ. Nào, mời ngài ngồi. Không cần. Hôm nay tôi không phải vì mặt mũi của thượng quan gia các người mà đến. Chư vị cứ ngồi. Không phải vì thượng quan gia mà đến sao? Đại nhân yêu kê không phải đến vì tiệc mừng của thượng quan gia sao? Vậy là vì chuyện gì vậy? Thượng quan gia chúng tôi từ trước đến nay đều kinh doanh hợp pháp, cũng không có bất kỳ hành vi vi phạm kỷ luật nào. Thượng quan Ngọc, cô đúng là nhỏ nhen. Nếu thật sự là vi phạm kỷ luật thì còn phiền đại nhân yêu kê đích thân đến sao? Ai cũng biết đại nhân yêu kê là trợ thủ đắc lực của thiên thượng đại nhân. Nếu không phải nể mặt thượng quan gia thì nhất định là theo lệnh của thiên thượng đại nhân. Xin thứ lỗi cho tôi nói thẳng, thượng quan gia tuy là thế gia trăm năm nhưng vẫn chưa đủ tư cách để kinh động thiên thượng đại nhân đích thân đến. Chẳng lẽ nói đại nhân yêu kê thật sự là đến vì quan gia sao? Không ngờ quan gia lại âm thầm có thế lực lớn đến vậy, lại có thể mời được đại nhân yêu kê, một nhân vật lớn như vậy đến để chống lưng. Vẫn là cô quan nhanh trí. Chúng ta đều không nghĩ đến những điều này, suýt chút nữa đã chậm trễ đại nhân yêu kê. Không trách quan gia có thể nhận được sự trọng dụng của thiên thượng đại nhân. Có thể kết thông gia với quan gia là phúc phận mấy đời của thượng quan gia chúng tôi tu luyện mà có. Đúng vậy, nha đầu linh lung này, quan thiếu gia có thể để mắt đến con là vinh hạnh của con. Sau ngày hôm nay, hãy tự kiểm điểm bản thân thật tốt, sớm định đoạt chuyện hôn sự này, chọn ngày lành tháng tốt để gả đi. Nếu con còn dám giở trò gì nữa, đừng trách bà nội không nghĩ đến tình cảm bà cháu. Đại nhân yêu kê đã đến rồi, ngày mất của anh đã đến. Quan Tình Tình của quan gia ra mắt đại nhân yêu kê. Hôm nay tại gia yến của thượng quan gia này, người này lại không biết sống còn, dám mạo danh thiên thượng đại nhân, còn làm bại hoại danh tiếng của đại nhân. Đại nhân yêu kê, ngài hãy ra lệnh bắt giữ, bắt người này và nghiêm khắc thẩm vấn để chấn chỉnh uy danh của thiên thượng. Bắt hắn sao? Xin đại nhân yêu kê bớt giận. Diệp Phong anh ấy chỉ là một thường dân, không hiểu biết. Uy danh của thiên thượng đại nhân hiển hách, nếu có tội lỗi gì xin hãy đổ hết cho tôi. Có rất nhiều người ở đây. Tên họ Diệp vừa nói gì mọi người đều đã nghe thấy rồi. Đúng vậy, chúng tôi đều đã nhìn thấy rồi. Hắn ta vừa tặng cho lão thái quân thượng quan là hàng giả, đã bị vạch trần trước mặt mọi người rồi, mà còn khăng khăng nói mình là bản tôn của thiên thượng. Đại nhân yêu kê đã đến rồi, sao lại bị dọa cho ngây người ra thế? Không dám nói nữa sao? Bây giờ con còn nói đỡ cho hắn ta. Mạo danh thiên thượng đại nhân, đó là tội mất mạng đấy. Theo như ta được biết, ít nhất cũng phải bị đuổi ra khỏi đại hạ. Đại nhân yêu kê, Diệp Phong anh ấy chỉ là một thường dân ở tầng lớp thấp nhất, anh ấy không hiểu biết gì cả. Nếu anh ấy có tội lỗi gì, tất cả là do tôi đã không chỉ bảo anh ấy. Tôi nguyện ý gánh chịu mọi tội lỗi của anh ấy. Đại tiểu thư thượng quan nói quá rồi. Thượng quan Linh Lung, tôi khuyên cô hãy từ bỏ ý định này đi. Nếu sau khi mọi người phạm lỗi lại có người đứng ra nhận tội thay thì luật pháp của đại hạ còn có uy nghiêm gì nữa? Đại nhân yêu kê, ngài là người công chính nghiêm minh, có rất nhiều người đang nhìn, ngài không thể thiên vị được đâu. Tôi đương nhiên biết, không cần cô lắm lời. Hộ vệ yêu kê trước điện thiên thượng, tham kiến thiên thượng. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Anh không phải chỉ là một kẻ vác gạch ở công trường sao? Làm sao có thể là thiên thượng đại nhân được? Chẳng lẽ những lời hắn ta vừa nói là thật sao? Chẳng trách lão gia tử lại muốn định ra hôn sự này cho Linh Lung. Cái này, thượng quan gia chúng ta vừa rồi đã làm những gì thế này? Hết lần này đến lần khác đuổi thiên thượng đại nhân ra ngoài. Thiên thượng, tôi vốn đã xin bệ hạ một bình rượu, ai ngờ bệ hạ biết là ngài muốn dùng, liền đem 2 bình còn lại ban thưởng hết cả. Có lòng rồi, thay tôi tạ ơn bệ hạ. Bệ hạ từng nói thiên thượng là quốc sĩ vô song, cho dù dốc toàn lực quốc gia để cung phụng cũng không quá đáng, huống hồ chỉ là 2 bình rượu nhỏ nhoi này. Quốc chủ quá khen rồi. Quan Tình Tình, cô không phải muốn xem muốn bao nhiêu có bấy nhiêu sao? Bây giờ rượu của tôi đã đến rồi, cô có thể làm gì? Anh, hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Nước lớn cuốn trôi Miếu Long Vương,
Người một nhà mà. Phải. Vừa rồi là thượng quan gia chúng tôi mắt mù, có mắt không thấy Thái Sơn. Vẫn mong thiên thượng đại nhân đừng trách tội tôi. Tôi tuyên bố thượng quan Linh Lung và hôn lễ của quan Minh Thành hủy bỏ. Thượng quan gia các người đừng hối hận. Có gì mà hối hận? Quan gia các người có quyền thế, nhưng không lớn bằng thiên thượng đại nhân, phải không anh rể? Xin thứ lỗi cho tôi mắt mơ, đã đắc tội với thiên thượng đại nhân. Ngài tuyệt đối đừng để trong lòng nhé. Hôm khác tôi nhất định sẽ đến tận nhà Thiết Yến tạ tội. Phải đó, chị tôi có thể gả cho thiên thượng đại nhân là vinh dự mà thượng quan gia chúng tôi đã tu luyện mấy đời mới có được. Tôi đã nói rồi mà. Ánh mắt của ông nội thật tốt. Nói như vậy, thượng quan gia các người là đồng ý mối hôn sự này rồi sao? Đồng ý, kiên quyết đồng ý. Nếu thiên thượng đại nhân cũng không đồng ý thì còn ai có tư cách này nữa? Vì rượu này lúc đó đã cho thượng quan gia các người không trân trọng. Vậy thì hãy mang đi cho các huynh đệ làm ấm người đi. Vâng, Linh Lung. Đến lúc rồi, bây giờ chúng ta có thể đường chính rời đi. Thiên thượng đại nhân, cứ thế này mà đi sao? Biết làm sao đây? Lần này thượng quan gia chúng ta thật sự đã đắc tội với thiên thượng đại nhân hoàn toàn rồi. Cơ hội tốt như vậy lại tự tay hủy hoại trong tay mình rồi. Thượng quan gia các người đáng đời, chỉ còn lại những kẻ không có mắt nhìn và không có đầu óc. Chẳng trách thượng quan gia các người ngày càng suy tàn. Đây là ý gì? Ý gì? Ý gì mà ông không hiểu sao? Ai cũng biết, mọi người đều biết, thiên thượng đi săn ở phía bắc rồi. Sao hắn nói gì các người liền tin cái đó chứ? Đương nhiên có đại nhân yêu kê làm chứng. Còn 2 chai rượu đó nữa, làm sao có thể giả được? Đúng vậy. Cô nói quan gia các người, ngay cả thiên thượng đại nhân trước mặt các người, cô cũng không nhận ra. Vậy tôi hỏi các người, chai rượu này có được giữ lại không? Cái này không có thì có thể nói lên điều gì chứ? Chưa được kiểm chứng, ai biết thật giả. Hơn nữa, hắn nói chai rượu này để lại cho thuộc hạ của Điện Thiên Thượng uống. Uống hay chưa uống, ai biết được. Ai có thể làm chứng chứ? Cô có ý gì? Cô nói đại nhân yêu kê đang nói dối trước mặt mọi người sao? Cô ấy dựa vào đâu mà giúp Diệp Phong nói dối để hắn mạo danh thiên thượng đại nhân? Thật giả thật. Ai cũng biết thiên thượng đại nhân có mưu kế cao siêu. Trò chơi chính là một màn hư thực. Ngài ấy sắp xếp vài người thế thân trong lãnh thổ để dùng làm uy hiếp. Có vấn đề gì sao? Hơn nữa, có thể đổi lấy sự ổn định kinh doanh trong đại hạ. Cho dù tôi biết chuyện này, tôi cũng không tiện vạch trần trước mặt mọi người, phá hỏng sự sắp xếp của thiên thượng đại nhân sao? Ý của cô là Diệp Phong là thế thân của thiên thượng, cho nên nói chai rượu đó là ban thưởng cho thiên thượng đại nhân. Hắn chỉ là một thế thân, không có tư cách hưởng dụng, mới tìm cớ mang đi. Hay lắm, chúng ta nhiều người như vậy, suýt chút nữa đều bị hắn lừa rồi. Cô quan, chỉ dựa vào lời nói một phía của cô, e rằng không ổn đâu. Cô nói như vậy, có bằng chứng gì chứng minh hắn là thế thân? Tôi chính là bằng chứng. Cô có ý gì? Ý gì sao? Tôi cũng không ngại nói cho mọi người biết thiên thượng là người thế nào. Tôi biết rõ nhất, bởi vì tôi chính là nữ nhân của ngài ấy. Thì ra quan gia là vì chuyện này mới có được sự âm thầm ủng hộ của thiên thượng đại nhân. Từ đó một bước lên mây, trở thành hào môn trỗi dậy nhanh chóng ở đế đô. Thì ra là vậy. Hay cho một Diệp Phong khiến thượng quan gia chúng ta xoay như trong chóng. Món nợ này
thượng quan gia tôi nhất định sẽ tính rõ ràng với cậu. Đây là thật sao? Nếu ông không tin, có thể đợi đến khi thiên thượng Bắc Liệp trở về. Quan gia chúng tôi sẽ tổ chức cho ngài ấy một buổi yến tiệc khải hoàn đón gió. Đến lúc đó các người tự mình đến xem, chẳng phải sẽ biết sao. Tôi đã nói hắn chỉ là một dân công, không có bối cảnh, không có quan hệ. Sao lại đột nhiên trở thành thiên thượng? Thì ra là một thế thân. Thượng quan Linh Lung, con nha đầu đáng ghét nhà con, vì một người ngoài mà đối đầu với chúng ta. Đúng là đáng bị dạy dỗ. Cô quan này, về việc hủy bỏ hôn lễ vừa rồi, chuyện này các người cứ coi như lão bà ta đây. Vừa rồi chỉ là tiện miệng nói bừa một câu. Ai bảo cái thằng nhóc thối tha Diệp Phong kia lại vô tình đụng phải, mượn oai hùng làm cờ lớn. Chuyện này thượng quan gia chúng tôi vẫn rất coi trọng quan gia. Hôn sự giữa quan gia và thượng quan gia chúng tôi há lại là chuyện các người muốn kết thì kết, muốn hủy thì hủy. Các người cứ chờ đó. Thông báo xuống dưới, cắt đứt mọi quan hệ hợp tác thương mại với thượng quan gia. Đây chính là cái giá cho việc các người sỉ nhục quan gia tôi. Xong rồi. Các nhà phân phối này đã hủy bỏ tất cả hợp đồng với chúng ta rồi. Hàng hóa của thượng quan gia chúng ta e rằng sẽ bị ế đọng trong tay. Nếu cứ thế này, chưa đầy một tuần, tập đoàn thượng quan chúng ta sẽ tiêu đời mất. Giờ phải làm sao đây? Chẳng phải đều vì cái tên Diệp Phong kia sao? Nếu không phải hắn, thượng quan gia chúng ta làm sao có thể rơi vào tình cảnh này? Tất cả đều tại cái tên Diệp Phong đó. Cả thượng quan Linh Lung nữa, khuỷu tay lại cứ hướng ra ngoài. Bọn chúng thì phủi mông bỏ đi rồi, để thượng quan gia chúng ta thê thảm thế này. Giờ phải làm sao đây? Các người mau nghĩ cách giúp tôi đi chứ. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất lúc này là trước tiên phải ngăn cản con danh thối tha kia và Diệp Phong kết hôn. Đợi khi chia rẽ được bọn chúng rồi, hãy để Linh Lung đến tận quan gia để thỉnh tội. Có lẽ như vậy vẫn còn có thể cứu vãn được. Mẹ, nhưng đó là hôn ước do bố đã định ra khi còn sống mà. Câm miệng. Năm xưa là năm xưa, bây giờ là bây giờ. Năm xưa thượng quan gia chúng ta gia thế hiển hách, không cần phải nhìn sắc mặt người khác mà làm việc. Bây giờ chẳng phải vì mấy đứa vô dụng như các con sao? Thời thế đã thay đổi rồi. Chúng ta đã mất đi quan gia. Thượng quan gia còn có thể duy trì được bao lâu nữa? Mọi chuyện đều phải lấy đại cục gia tộc làm trọng. Lão nhị, con nghe đây. Tôi không cần biết hai đứa con dùng cách gì. Mau chóng giải quyết chuyện này cho tôi. Tôi không muốn thấy Diệp Phong nhảy nhót trước mặt tôi nữa. Nếu hai đứa con không giải quyết được thì cút khỏi thượng quan gia. Không ngờ buổi họp lớp năm xưa lại trở thành thế này. Sớm biết thế này thì tôi đã không đến rồi. Linh Lung, không sao đâu. Tắc Duy từ đó lại kính trọng anh như vậy. Xem ra là hoàn toàn nhầm anh thành thiên thượng. Vậy thì nói như vậy, khuôn mặt này của chồng em ngoài đẹp trai ra, thật sự cũng có chút tác dụng đấy. Vậy thì phải bảo vệ cẩn thận rồi. Alo. Cái gì? Mẹ đừng vội, đợi con về. Có chuyện gì vậy? Em nhận được thông báo từ gia đình, phải về nhà cũ thượng quan gia một chuyến. Anh về trước đi, em sẽ đến tìm anh sau. Bà nội, canh hải ngoại rốt cuộc đã xảy ra vấn đề gì? Canh này là do Diệp Phong đích thân đàm phán mà. Quốc tế Duy Lợi không phải đã ký hợp đồng đồng ý hợp tác với thượng quan gia chúng ta rồi sao? Diệp Phong, hắn lấy đâu ra bản lĩnh lớn như vậy? Hắn đã gặp mặt trực tiếp với Quốc tế Duy Lợi. Là công lao con nhường lại đúng không? Tôi còn không biết cái tâm tư nhỏ nhen đó của con sao? Linh Lung, con còn chưa biết sao? Quốc tế Duy Lợi không biết vì lý do gì đột nhiên điều động vốn nhằm vào các ngành công nghiệp của quan gia. Chỉ dựa vào thực lực kinh tế của quan gia, chắc chắn sẽ bị Quốc tế Duy Lợi chèn ép. Nhưng không biết vì sao
quan gia lại mời được hội trưởng Hiệp hội Thương mại Đại Hạ Tạ Hiền Thanh để tiến hành viện trợ kinh tế. Hiệp hội Thương mại Đại Hạ vốn đã tập hợp tất cả các doanh nghiệp hàng đầu trong nước, vốn liếng khổng lồ. Ngay khi họ can thiệp, quan gia lập tức có được cơ hội thở phào. Ngay cả bạn thân của Tạ Hiền Thanh, tổng trưởng tài chính Bạch Bình Diệu, cũng đã dùng thế lực để giúp đỡ. Bây giờ thì đã hoàn toàn phản công quốc tế Duy Lợi. Hàng hóa qua kênh của họ không thể ra cũng không thể vào. Thượng quan gia chúng ta cũng bị liên lụy. Sao lại thế này? Lão Thái Quân, bây giờ bà có hối hận không? Thượng quan gia các người bây giờ chắc hẳn đã nhận được tin tức rồi chứ. Nhưng tôi cũng không làm khó các người. Chỉ cần thượng quan gia các người để thượng quan Linh Lung tự mình đến tận cửa tạ tội, tôi có thể xem xét cho các người một con đường sống. Tuy nhiên, lần này sẽ không có đãi ngộ của chính thất nữa đâu. Cùng lắm thì là một món đồ chơi thôi. Tất cả là do con nha đầu đáng ghét này tự ý làm chủ, mới hại thượng quan gia chúng ta rơi vào tình cảnh này. Quan Minh Thành đã nói rồi, chỉ cần con tự mình đi tạ tội, họ sẽ đồng ý dừng việc liên hợp trấn áp quốc tế Duy Lợi. Tự mình đi tạ tội, hắn đừng hòng mơ tưởng. Hiệp hội Thương mại Đại Hạ mấy năm gần đây khai thác thị trường nước ngoài không thuận lợi. Nếu chúng ta có thể thuyết phục đối phương hợp tác với quốc tế Duy Lợi, lợi ích trước mắt, họ sẽ ngừng hỗ trợ quan gia, mà ngược lại còn giúp chúng ta. Đúng vậy, quả thật là như thế. Được, không hổ là con gái của ta, tâm tư kín đáo, ngay cả tầng này cũng đã nghĩ đến. Chỉ dựa vào những lời này của con, ta không tin đâu. Ta cho con 2 ngày. Nếu con không làm được thì con hãy tự mình đến quan gia mà tạ tội đi. Không cần 2 ngày, con đi ngay bây giờ. Chuyện ta bảo anh điều tra có tiến triển gì không? Tạ Hiền Thanh gần đây tinh thần thế nào? Tạ Hiền Thanh đã đi tham dự một buổi đấu giá riêng tư, tại đó có mặt đủ loại nhân vật lớn. Thiếu gia quan gia Quan Minh Thành cũng đã đi tham dự, lại là quan gia, thật đúng là trùng hợp. Chuẩn bị xe, tôi muốn đi xem thử đây là buổi đấu giá gì. Thư mời đấu giá từ thiện. Tạ Hiền Thanh đến để thị uy với anh đấy. Đại nhân có điều không biết, hắn ta đã liên thủ với Bạch Bình Diệu đối phó với quốc tế Duy Lợi của chúng ta, khiến chúng ta hiện tại không thể triển khai công việc kinh doanh. Ngay cả dự án bên phía phu nhân của ngài cũng hoàn toàn không thể khởi công. Được thôi, vậy thì tôi sẽ đi cùng anh một chuyến. Được, có anh ra tay, vậy thì vấn đề tự nhiên sẽ được giải quyết ngay lập tức. Khoan đã, ai vậy? Cô không biết đây là hiện trường buổi đấu giá riêng tư do Thương hội Đại Hạ tài trợ sao? Thượng quan Linh Lung, xin lỗi, hóa ra là đại tiểu thư thượng quan. Vừa rồi đã có nhiều điều đắc tội, chỉ là hội trưởng Tạ đã dặn dò phải canh gác nghiêm ngặt, tiểu nhân mới dám. Không sao, người vào cửa cần phải xuất trình thư mời. Thư mời? Cái này tôi thật sự không có. Thế này đi, anh giúp tôi vào trong thông báo một tiếng, thượng quan Linh Lung tìm hội trưởng Tạ có chuyện. Tôi thấy cô đấy vẫn chưa hiểu rõ tình hình. Thượng quan Linh Lung, những mưu tính nhỏ nhặt cô làm sau lưng đó, tưởng tôi không biết sao? Cô muốn lén lút lôi kéo hội trưởng Thương hội Đại Hạ. Cô biết tại sao Thương hội Đại Hạ lại hợp tác với quan gia của chúng tôi không? Bởi vì chúng tôi có quan hệ. Nhưng tôi sẽ không làm khó cô. Chỉ cần cô quỳ xuống dập đầu cho tôi một cái và xin lỗi, biết đâu tâm trạng tôi tốt lên, còn có thể giúp cô chính thức hóa vị trí đấy. Xin lỗi, cả đời này anh đừng hòng. Vậy sao? Được, nếu cô không muốn, vậy thì cô cứ ở đây hóng gió lạnh thêm một lát đi. Dù sao cô cũng không có thư mời, đúng không? Ai nói cô ấy không có thư mời? Trên tay tôi vừa hay có một thư mời, có thể dẫn một người vào. Linh Lung, cô đi cùng tôi xem ai dám ngăn cản. Mỹ Kỳ, tốt quá rồi, cảm ơn cô đã giúp đỡ, chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. Đi thôi. Phương Mỹ Kỳ, dám phá hỏng chuyện tốt của tôi, xem tôi xử lý cô thế nào. Tác Duy Tư, anh thật sự dám đến đây sao?
Chẳng lẽ anh không biết người đứng sau quan gia là ai sao? Tôi thật sự thấy lạ. Tạ Hiền Thanh, hội trưởng Thương hội Đại Hạ. Anh là một người ngoại vực, rốt cuộc lấy đâu ra gan dám trên địa bàn Đại Hạ đối đầu với thiên thượng? Tạ Hiền Thanh, anh vội cái gì? Lát nữa anh sẽ biết gan của tôi từ đâu mà có. Được thôi, vậy thì tôi sẽ ngồi chờ xem kịch hay. Mời vào trong. Kính thưa quý vị, tôi là chủ trì đấu giá chính của Thương hội Đại Hạ. Cảm ơn quý vị đã chiếu cố. Chắc hẳn quý vị cũng biết, gần đây Thương hội Đại Hạ đã có được vài món chân bảo hiếm có trên đời, nay được người ủy thác, đặc biệt tổ chức buổi đấu giá từ thiện này. Quý vị nào có ý định, xin cứ dơ bảng, buổi đấu giá xin được bắt đầu ngay bây giờ. Vật phẩm đấu giá số 1, ngọc tỷ truyền quốc thời Tống. Giá khởi điểm 288 vạn, 300 vạn, 400 vạn. Diệp tiên sinh, món đồ cổ này chỉ dùng để khuấy động không khí thôi. Càng về sau mới là những món đồ càng quý giá. Nghe nói lần này quan gia đã dốc hết gia tài, ra hết rồi. 400 vạn lần thứ nhất, 400 vạn lần thứ hai, 400 vạn lần thứ ba. Thành giao. Tuy rằng quốc tế duy lợi tạm thời bị bọn họ liên thủ đối phó, nhưng nền tảng vững chắc. Về mặt tài chính căn bản không thành vấn đề. Diệp tiên sinh, lát nữa nếu anh nhìn trúng món nào, tôi có thể thay anh đấu giá. Thôi bỏ đi, anh và tôi không thân không thích, không tiện lắm. Phải, vật phẩm đấu giá tiếp theo này chính là từ mấy chục năm trước, Đông Kim Thiên Vương đã bảo vệ giới kinh doanh Đại Hạ của chúng ta, một pho phượng hoàng cánh vàng. Giá khởi điểm 5.000 vạn. Màn chính đây rồi. 5.500 vạn, 6.000 vạn, 6.000 vạn mà đã muốn mang phượng hoàng cánh vàng đi thì hơi ít rồi đó. 7.000 vạn, một lũ hề. 8.000 vạn. Pho phượng hoàng cánh vàng này tôi lấy. Xem ra pho phượng hoàng cánh vàng này định sẵn sẽ rơi vào tay quan gia rồi. Quan thiếu thật có khí phách. 8.000 vạn lần thứ nhất, 8.000 vạn lần thứ hai, 8.000 vạn lần thứ ba, 8.000 vạn lẻ một hào. Vậy mà có người dám tranh giành đồ với quan gia, gan cũng lớn thật đó. Cũng không biết là công tử thế gia nào. Cô có cảm thấy giọng nói của người này hơi quen tai không? Tranh với tôi đơn giản là tự tìm đường nộp mạng, chỉ sợ anh không có cái vốn đó. 8.800 vạn, 8.800 vạn lẻ một hào. Xin lỗi, vị tiên sinh này, mức tăng giá đấu giá ít nhất phải là 1 vạn. 9.000 vạn, 9.000 lẻ 10 vạn. Anh có ý gì? Đang muốn làm tôi ghê tởm phải không? Tôi nói cho anh biết, anh dám giữa chốn đông người làm quan gia chúng ta mất mặt, tốt nhất nên cẩn thận một chút. Đừng ép tôi, anh thử ra tay thật sự xem nào. 9.100 vạn, 9.110 vạn. Anh 1 tỷ. 1 tỷ sao? Quan công tử quả nhiên là giàu có ngông cuồng, ra tay hào phóng như vậy. Quả không hổ là con cháu thế gia, tài chính hùng hậu thật. Xem ra giá của pho phượng hoàng cánh vàng này đã đạt đến đỉnh điểm rồi. Anh tăng giá đi chứ. Sao anh không tăng nữa? Trên tay không còn tiền rồi. Tôi còn tưởng quan gia có bản lĩnh lớn đến mức nào chứ. Cũng chỉ đến thế thôi. 10 tỷ đô la Mỹ. Đây là công tử nhà nào vậy? Thậm chí ngay cả Quan Minh Thành cũng bị anh ta áp đảo. Đâu chỉ có thế, ngay cả khi gia chủ quan gia đến cũng không thể chi ra số tiền lớn như vậy. Nếu tôi có thể kết hôn với người đàn ông như vậy, chắc chắn là mấy chị em trong giới phải ghen tị với tôi rồi. Người này lại dám công khai đối đầu với Quan Minh Thành, tuyệt đối không phải hạng người tầm thường. Sao vậy? Cô đã gặp anh ta rồi sao? Bóng lưng hơi mờ. Đợi sau khi buổi đấu giá kết thúc, tôi sẽ đi cùng cô xem thử là được rồi. Được, 10 tỷ đô la Mỹ lần thứ nhất, 10 tỷ đô la Mỹ lần thứ hai. Khoan đã. Kính thưa quý vị, tôi hiện tại nghi ngờ anh ta hoàn toàn không có khả năng thanh toán. Anh ta đến buổi đấu giá này hoàn toàn là để gây rối, báo giá lung tung. Lời này là thật sao? Hội trưởng Tạ, bây giờ hãy đi điều tra một chút số vốn lưu động hiện có của anh ta, xem anh ta có đủ để tham gia tiếp theo không. Đùa gì vậy chứ? Chỉ là 10 tỷ đô la Mỹ.
mà cũng phải nghi ngờ vị tiên sinh này sao? Tôi cam đoan, công ty quốc tế Duy Lợi của chúng tôi luôn sẵn sàng thanh toán. Anh nói những lời này là đang coi thường quốc tế Duy Lợi của tôi sao? Nói như vậy, anh định thanh toán thay cho anh ta sao? Tôi nhắc nhở anh một chút nhé, anh đừng quên rằng quốc tế Duy Lợi của các người có tình cảnh như ngày hôm nay là do ai gây ra. Chúng tôi có câu tục ngữ cổ: đi một ngày đằng, học một sàng khôn. Chú ý, nếu không phải tôi không có tư cách này thay tiên sinh chi tiền, tôi thật sự muốn xem thử anh còn có thủ đoạn gì nữa. Hai vị đừng cãi nhau nữa. Vì vị tiên sinh họ Diệp này lại giàu có như vậy thì chắc không sợ kiểm tra tài chính chứ? Kiểm tra? Đây là thẻ Bích Ngọc Long. Thẻ Bích Ngọc Long trong truyền thuyết do đương kim bệ hạ đặc biệt cho phép phát hành. Tấm thẻ này có thể dùng trên khắp thế giới, quẹt thẻ ở bất cứ nơi đâu, không chịu bất kỳ hạn chế nào. Tấm thẻ này ở Đại Hạ không quá 10 tấm, mà 10 người này không ai là không phải những nhân vật quan trọng, nắm giữ huyết mạch của Đại Hạ. Dù cho tôi một tay sáng lập nên Thương hội Đại Hạ cũng không có tư cách sở hữu tấm thẻ này. Không ngờ hôm nay tại đây lại được chiêm ngưỡng phong thái của tấm thẻ này. Tấm thẻ này chính là bằng chứng tốt nhất để tự chứng minh vị tiên sinh này có thể tiếp tục. Tôi tuyên bố tất cả các vật phẩm đấu giá ở đây hôm nay đều không đặt ra giới hạn cho vị tiên sinh này. Anh ta có thể tùy ý tham gia đấu giá. Vị tiên sinh này sau này sẽ là hội viên cao cấp của thương hội này, hưởng đặc quyền giống như tôi. Sao hả? Vẫn còn muốn tranh giành với tôi sao? Lần này coi như anh may mắn. Tôi nói cho anh biết, tên đáng ghét, người trẻ làm việc đừng quá ngông cuồng. Thứ không thuộc về anh, dù có lấy được cũng sẽ bị bỏng tay. Nói cho cùng thì vẫn là hết tiền rồi. Anh 10 tỷ lần thứ 3. Thành giao. Quẹt thẻ đi. Chân phẩm hiếm có trên đời, quả nhiên phi phàm. Cầm lấy đi. Đây là lần đầu tiên tôi thấy đấy, Quan Minh Thành bị hớ. Lẽ ra tôi nên quay lại cảnh này, chụp lại rồi gửi cho Quan Tình Tình xem, để cô ấy xem anh trai cô ấy cũng có bộ mặt này hôm nay. Nghĩ thôi đã thấy vui rồi. Cô có thấy người này trông đặc biệt quen mắt không? Người ở đây đều là người của các thế gia ở đế đô, quen mắt cũng là chuyện bình thường thôi. Chỉ là tôi quên mất rồi, người của thế gia nào trong chúng ta có được khí phách như vậy? Có lẽ tôi đã nhìn nhầm rồi. Tiếp theo, Thương hội Đại Hạ chúng tôi sẽ đưa ra với sự thành ý cao nhất tác phẩm chủ chốt, Tinh Nguyệt Đồng Thoại. Thì ra lại là Tinh Nguyệt Đồng Thoại sao? Đây chẳng phải là ông nội vì tôi đã tạo ra khu vui chơi Tinh Nguyệt Đồng Thoại sao? Tinh Nguyệt Đồng Thoại, đây chẳng phải là tài sản của thượng quan gia sao? Sao lại chạy đến đây? Tôi nghe nói Tinh Nguyệt Đồng Thoại này là của hồi môn lão gia tử thượng quan, cho thượng quan Linh Lung, nhưng bị cái tên thượng quan Thụy Thần đó phá sạch rồi. Nhưng nó còn chưa khai trương mà. Không ngờ nó lại xuất hiện ở đây. Linh Lung, cô đừng kích động. Bây giờ Tinh Nguyệt Đồng Thoại đã là tài sản của quan gia rồi. Dù cô có phản đối cũng vô ích thôi. Chỉ bằng cứ chờ xem sao. Chẳng lẽ tôi phải nhìn tâm huyết của ông nội tôi bị đem ra bán tháo như hàng thanh lý sao? Nếu không thì cô có cách nào? Thượng quan gia các người bây giờ ngay cả tư cách đấu giá cũng không có nữa. Nếu cô thật sự muốn lấy lại Tinh Nguyệt Đồng Thoại, tôi có thể giúp cô. Thôi đi, thượng quan gia, bây giờ ngay cả bản thân cũng khó bảo toàn rồi, lấy đâu ra nhiều vốn như vậy chứ? Tinh Nguyệt Đồng Thoại. Tinh Nguyệt Đồng Thoại hiện tại đã hoàn thành phát triển, có thể khai trương bất cứ lúc nào. Dự kiến lợi nhuận hàng năm sẽ trên 100 tỷ. Giá khởi điểm là 90 tỷ. 90 tỷ. Diệp tiên sinh, Tinh Nguyệt Đồng Thoại giá trị không nhỏ. Tôi ước tính giá giao dịch cuối cùng có thể vượt 200 tỷ. Anh chắc chắn không tăng giá thêm chút nào sao? 90 tỷ. Một xu cũng không thêm nữa. Người đấu giá tuyệt đối không tha thứ.
Thật vô lý. Anh một tên vô danh tiểu tốt, có tư cách gì mà bình luận? Quá ngông cuồng rồi. Nhưng hắn ta đang uy hiếp mọi người. Nhưng anh ấy đẹp trai quá, tôi thích anh ấy quá. Thưa anh vừa trở thành hội viên cao cấp của Hiệp hội Thương mại Đại Hạ chúng tôi. Nhưng nếu anh ở đây cố ý gây rối, thì Hiệp hội Thương mại Đại Hạ chúng tôi cũng không hoan nghênh anh. Gây rối? Dự án Tinh Nguyệt Đồng Thoại có được bằng cách nào? Ai cũng rõ trong lòng. Hơn nữa, tôi không hề vi phạm quy tắc. 90 tỷ, không thêm một xu nào nữa. Mặc dù anh sở hữu thẻ Bích Ngọc Long tối thượng, thân phận cao quý, nhưng anh cố ý quấy rối buổi đấu giá, ảnh hưởng đến trải nghiệm của những người đấu giá khác. Xin thứ lỗi cho tôi nói thẳng, hành vi của anh thật sự thấp kém. Quan gia dùng thủ đoạn tồi tệ để giành được món đấu giá này. Vì đã có món đấu giá không rõ nguồn gốc, thì tôi cũng không cần tuân thủ quy tắc. Thật vô lý. Phong cách làm việc của quan gia chúng tôi không đến lượt anh bình luận. Hơn nữa, buổi đấu giá này là đấu giá tự do, ai trả giá cao hơn thì được. Ai mà không biết dự án Tinh Nguyệt Đồng Thoại của tôi có lợi nhuận về sau vô cùng lớn chứ. Anh tự mình không cho mọi người đấu giá, muốn độc chiếm. Vậy anh chính là đối địch với tất cả quý vị ở đây. Nếu anh hiểu như vậy thì cũng không sai. Tinh Nguyệt Đồng Thoại, tôi muốn nó. Còn ai dám ra mặt đấu giá nữa, lấy mạng không tha. Là anh ta. Không được, đối địch với thế gia. Tôi phải ngăn anh ấy lại. Đừng kích động, Linh Lung. Vì anh ta đã dám lên sân khấu, chứng tỏ anh ta có khả năng đó. Huống hồ bên cạnh anh ta còn có tổng giám đốc của Quốc tế Duy Lợi đi cùng. Tệ nhất cũng chỉ là bị đuổi ra ngoài, sẽ không có nguy hiểm đến tính mạng. Hơn nữa, lát nữa tôi còn có một việc cần xác minh. Cô đợi cùng tôi một lát, được không? Tỷ lệ lợi nhuận 200%. Tiền phạt vi phạm hợp đồng 10 vạn tỷ đô la Mỹ. Anh Tác Duy Tư, điều này không phù hợp lắm phải không? Phù hợp, tuyệt đối phù hợp. Tôi sẵn lòng trả giá tất cả để hợp tác với cô thượng quan. Em xem, anh ta đã nói là phù hợp rồi. Chẳng lẽ Tác Duy Tư không nhìn ra Diệp Phong chỉ là người thay thế của Thiên Thượng sao? Còn ai muốn giơ bảng cạnh tranh nữa không? Hãy bước ra. Nực cười. Ai mà không biết Tinh Nguyệt Đồng Thoại là dự án của quan gia chúng tôi. Anh làm như vậy chính là đối địch với quan gia. Quan gia tính là cái thá gì? Nếu không phải để mặt hội trưởng Tạ, chuyện xính lễ của Linh Lung này tôi sẽ không để yên cho các người. Tinh Nguyệt Thần Thoại này tôi nhất định phải có được. Quá ngông cuồng rồi. Người này rốt cuộc có lai lịch gì, lại dám công khai thách thức Quan Minh Thành? Dù anh ta không sợ quan gia, chẳng lẽ không sợ đắc tội với tất cả các thế gia có mặt ở đây sao? Anh, hành vi của anh thực sự không phù hợp. Anh đang chiếm đoạt quyền đấu giá của các vị khách quý khác. Nếu anh không thay đổi ý định, Thương hội Đại Hạ sẽ can thiệp vào chuyện này. Muốn tôi thay đổi ý định cũng được. Chỉ cần có thể đấu giá thành công sản phẩm này, tôi sẽ thả Tinh Nguyệt Thần Thoại ra. Diệp tiên sinh, không phải tất cả mọi thứ đều có thể trở thành vật phẩm đấu giá. Chúng tôi cần tìm người giám định. Huống hồ, những vật phẩm thông thường cũng không xứng được đặt lên sàn đấu giá của Thương hội Đại Hạ. Thánh thủ thần dụ. Dụ, sao không nói tiếp đi? Hội trưởng Tạ, cho dù sợi dây chuyền này có giá trị cũng phải đợi đến khi cơ quan kiểm định chuyên nghiệp đưa ra báo cáo kiểm định rồi mới sắp xếp đấu giá cho anh ta chứ, đúng không? Cũng không thể đấu giá ngay bây giờ được. Anh làm gì vậy? Nhanh lên. Thánh thủ thần dụ. Thiên thượng đích thân đến. Hóa ra anh ta là chân thân của Thiên thượng đại nhân. Cô thật có phúc khí, đã tìm được một người chồng tốt. Anh ta không phải Thiên thượng. Nhận được tin, Quốc tế Duy Lợi đã ký kết hợp tác với Thượng quan gia. Anh xem. Không sao, chuyện này đợi sau tiệc khải hoan rồi nói. Tấm ngọc bài thân phận này chắc chắn là giả. Bây giờ vẫn còn ai muốn cạnh tranh Tinh Nguyệt Đồng Thoại với tôi không? Chúc mừng Thiên Thương đã đấu giá thành công Tinh Nguyệt Đồng Thoại. Thành giao.
Linh Lung, con đã đi tìm Tạ đại nhân chưa? Mọi chuyện thế nào rồi? Bố, đừng nói chuyện này nữa. Mẹ, Diệp Phong đâu rồi? Nó đang giặt quần áo. Tạ đại nhân, Bạch đại nhân, hai vị đây là? Sao không báo trước một tiếng khi đến vậy? Người đâu? Dâng trà cho hai vị đại nhân. Xin lỗi cô thượng quan, là chúng tôi đã sai rồi. Chúng tôi không nên tin lời của quan gia mà ra tay với thượng quan gia, tiến hành cạnh tranh thương mại ác ý. Hợp đồng chúng tôi đã soạn thảo. Từ nay về sau, Thương hội đại hạ sẽ chỉ hợp tác với thượng quan gia. Xin cô giơ cao đánh khẽ, nhẹ tay trừng phạt chúng tôi. Phải, chúng tôi đảm bảo sẽ không tái phạm sai lầm tương tự nữa. Nếu cô thượng quan có bất kỳ điều gì không hài lòng, muốn đánh muốn mắng đều được. Hai vị đại nhân, xin mời đứng dậy nói chuyện. Con bé này sao lại không hiểu chuyện như vậy? Sao có thể để hai vị đại nhân vật đối xử với con như thế này chứ? Mẹ, không phải con bảo họ làm vậy. Nói bậy, không phải con thì còn ai nữa? Là chúng tôi tự nguyện đến nhận tội. Phải, trước đây chúng tôi đã gây rối thị trường. Xin lỗi cô thượng quan. Chúng tôi còn có việc, xin phép không làm phiền nữa. Diệp Phong, con có thể có chút lễ nghĩa được không? Nhanh, tiễn hai vị ông chủ. Không cần đâu, chúng tôi tự đi sẽ thoải mái hơn một chút. Không sao, đều là việc nên làm mà. Diệp Phong, đứng đó bất động làm gì? Nhanh lên. Linh Lung, anh đi tiễn khách, sẽ về ngay. Không cần đâu, chúng tôi tự đi được. Coi như hai người các người còn có chút mắt nhìn, sau này còn dám nhắm vào thượng quan gia nữa không? Không dám, tuyệt đối không dám nữa. Thiên thượng đại nhân xin hãy bớt giận. Nếu sớm biết anh là con rể của thượng quan gia, cho dù có bắt chúng tôi nuốt cả trời cũng không dám làm như vậy đâu. Nếu có lần sau, tôi nhất định sẽ cho các người biết tay. Cút. Vợ ơi, anh còn định tiếp tục giấu em sao? Thiên thượng đại nhân, thì ra em đã biết hết rồi. Thì ra Phương Mỹ Kỳ nói đúng, anh thật sự không phải là người thay thế. Anh chưa bao giờ nói anh là người thay thế nào. Được lắm, Diệp Phong, đã cho em một bất ngờ lớn đến vậy, không lộ núi lộ sông. Thảo nào Tác Duy từ đó lại cung kính với anh như vậy. Thì ra anh chính là thiên thượng bản thân được vạn người chú ý. Sao vậy? Hối hận rồi sao? Lúc trước chính em đã ép anh đi đăng ký kết hôn mà. Bây giờ hối hận thì vô ích rồi. Nếu muốn trách thì trách ông nội em. Là hôn sự do ông nội em định đoạt. Mồm mép tép nhảy. Dù anh có thân phận gì, anh vẫn là chồng của em, sao mà xến xúa thế? Đúng rồi, chuyện này mẹ và bà nội đều chưa biết đâu. Nếu họ biết được thân phận thật sự, họ nhất định sẽ bị dọa sợ. Đến lúc đó họ nhất định sẽ rất vui mừng. Vài ngày nữa sẽ mở tiệc khải hoàn. Dù là quan gia hay thượng quan gia, anh đều sẽ tặng cho họ một món quà lớn. Cái này em cầm lấy. Đây là gì vậy? Tinh Nguyệt Đồng Thoại, anh đã giúp em thu hồi lại rồi. Sau này có thể gọi em là bà chủ thượng quan rồi. Có muốn xem kỹ của hồi môn của em không? Đây là phần trung tâm thương mại của Tinh Nguyệt Đồng Thoại, phần văn phòng ở phía sau. Tinh Nguyệt Đồng Thoại đã bắt đầu thử nghiệm kinh doanh rồi, lượng khách cũng khá tốt. Nhớ lại, khi còn nhỏ, nơi đây là một cánh đồng lúa mì. Ông nội luôn dẫn em đến nơi này chơi đùa, còn nói sẽ chuẩn bị cho em một món quà lớn làm của hồi môn. Thời gian trôi thật nhanh, nơi đây đã trở thành một khu phố mới. Ông nội em thấy em bây giờ ưu tú như vậy, nhất định sẽ thấy an ủi vì thượng quan gia có người kế nghiệp. Alo. Gì cơ? Được, tôi biết rồi, các người đợi tôi một chút, tôi đến ngay đây. Em có một dự án cần quay về làm gấp. Anh cứ đi dạo ở đây, em sẽ quay lại ngay. Được, cứ đi đi. Trương Hối, sao cậu lại ở đây?
Đúng là cậu thật, Diệp Phong. Thảo nào tôi thấy hơi quen mắt. Đã nhiều năm không gặp, trông cậu vẫn nghèo kiết xác như ngày nào. Kể từ khi tốt nghiệp cấp 2, bọn mình những người bạn học này đều mỗi người một nơi. Thật không ngờ lại có thể gặp cậu ở đây. Nhiều bạn học như vậy, những người có thể đến đế đô phát triển cũng chẳng có mấy người. Chắc hẳn bây giờ cậu chắc hẳn đã làm ăn khá giả rồi. Thật ra tôi vẫn luôn ở Ninh Thành. Lần này đến đế đô là vì một người nào đó. Cậu nói thẳng thừng quá, khiến người ta ngại ghê. Tôi vẫn còn nhớ mà. Năm đó cậu đã viết thư tình cho tôi. Bạn học thư tình đưa cho cậu. Cậu ấy thích tôi. Cậu đã giúp tôi đưa thư tình chưa? Tôi đã hứa giúp cậu chuyển thư tình, nhưng tôi không giúp cậu hỏi câu trả lời đâu. Tôi nghĩ cậu đã nhầm rồi. Bức thư tình đó hoàn toàn không phải do tôi viết. Đã mười mấy năm trôi qua rồi, cậu còn giả vờ nữa sao? Chuyện cậu thích tôi, cả lớp đều biết. Nhưng điều này cũng không trách cậu được. Ai bảo tôi xinh đẹp làm gì? Cậu chỉ là một trong số nhiều người theo đuổi. Đã lớn thế này rồi, tôi sẽ không nói ra đâu. Cậu đến đây để tham quan phải không? Trung tâm thương mại ở phía trước. Đây là khu vực văn phòng. Nếu cậu muốn tham quan thì coi như đã tìm đúng người rồi. Bây giờ tôi là nhân viên của Tinh Nguyệt Đồng Thoại. Nếu cậu có bất cứ điều gì muốn tìm hiểu thì có thể hỏi tôi. Tôi không ngại khi rảnh rỗi giới thiệu cho cậu một chút. Vậy là cậu làm việc ở đây sao? Cậu không nghe nhầm đâu. Bây giờ tôi là nhân viên chính thức của Tinh Nguyệt Đồng Thoại. Đây là một công việc béo bở. Nếu cậu ôm ấp ý nghĩ muốn theo đuổi tôi mà đến đây, tôi khuyên cậu hãy từ bỏ ý định đó đi. Bạn trai của tôi là quản lý phòng thu mua đấy. Nếu không phải nhờ mối quan hệ này, nhiều người muốn vào còn không vào được đâu. Còn về phần cậu, nếu không có quan hệ thì thôi đi. Đây không phải là nơi mà bất cứ ai cũng có thể đến làm việc được đâu. Nói như vậy thì cậu làm việc ở phòng thu mua sao? Cậu không ngốc mà. Mỗi tháng tôi lương 2 vạn, cuối năm còn có tiền thưởng. Tôi chỉ cần thỉnh thoảng đến công ty điểm danh, không cần làm gì cả, rất nhàn hạ. Nhưng tôi nhớ là cậu chưa từng học đại học, cũng chưa từng học quản lý thu mua. Cậu đi làm như vậy, công ty không quản lý sao? Có bạn trai tôi ở đây, ai mà dám nói tôi chứ? Mà nói thật, tôi rất may mắn khi xưa đã không lựa chọn bất kỳ ai trong số các cậu. Nếu không thì tôi đã bỏ lỡ bạn trai của tôi rồi. Một người đàn ông ưu tú như vậy. Phải rồi, bạn trai tôi lát nữa sẽ đến đón tôi. Tôi sẽ làm phúc một chút, đưa anh đi làm quen, tiện thể đưa anh đi mở mang tầm mắt sự cao cấp của Tinh Nguyệt Đồng Thoại. Anh yêu ơi, anh đích thân xuống đón em có mệt không? Không mệt. Tinh Nguyệt Đồng Thoại mới có thêm vài thương hiệu xa xỉ mới. Lát nữa chúng ta đi mua sắm nhé. Không cần đi đâu, đây là những thứ hôm nay họ vừa kính dâng cho anh đấy. Chồng ơi, anh thật tốt. Có người ngoài ở đây. Vị này là ai? Đây là bạn học cấp 2 của em, Diệp Phong. Diệp Phong, đây là bạn trai tôi, Chu Thế Siêu, Chu tổng. Chào anh, em yêu. Hôm nay lãnh đạo cấp cao sẽ đến thị sát. Em cứ đến văn phòng ngồi trước đi. Làm màu một chút. Là lãnh đạo cấp cao nào vậy anh?
Là chủ nhân mới của Tinh Nguyệt Đồng Thoại, nghe nói là một tài năng trẻ. Vâng, vậy em nghe lời anh, ngoan ngoãn ở trong văn phòng. Chiều tan làm rồi đi mua sắm. Diệp Phong, lát nữa cậu có bận gì không? Nếu cậu không bận thì tan làm để bạn trai tôi mời cậu đi ăn cơm. Vốn dĩ tôi không bận gì, bây giờ thì có rồi. Vốn dĩ không cần mời ăn cơm đâu. Em yêu, em cũng biết đấy. Bây giờ thân phận địa vị của anh rất cao, chỉ ăn cơm với cấp quản lý thôi. Em đừng để loại người không ra gì này ăn cơm cùng anh, lãng phí thời gian. Vâng, vậy được rồi. Anh đi lang thang trong giờ làm việc, nhận hối lộ của các chủ cửa hàng. Anh làm việc như vậy không ai quản lý sao? Anh là cái thá gì? Trung tâm thương mại này, tôi là người quyết định. Lão tử muốn lấy thì lấy, quy tắc của các chủ cửa hàng cũng không làm gì được tôi. Anh cái gì mà anh? Thôi đi. Cậu ta chỉ là một tên nhà quê từ dưới quê lên, mới đến đế đô nên chẳng hiểu gì cả. Anh đừng chấp nhặt với cậu ta làm gì. Diệp Phong, bạn trai tôi là quản lý bộ phận thu mua đấy. Cả trung tâm thương mại này, ai được vào ai không được vào đều do anh ấy quyết định. Cậu lo chuyện bao đồng làm gì? Còn chuyện gì nữa không? Không có gì thì tôi đi đây. Đồ nhà quê, sau này ít giao du với loại nhà quê này thôi. Loại người thấp kém này chỉ làm hạ thấp thân phận của em thôi. Em cũng không qua lại gì với cậu ta, chỉ là chào hỏi thôi. Trước đây cậu ta còn theo đuổi em nữa, nhưng em không thèm để ý đến cậu ta. Loại người này sao có thể so sánh với chồng em được chứ? Cậu ta và doanh nhân cao cấp giới thượng lưu như chúng ta hoàn toàn không cùng một thế giới. Khoảng cách sau này sẽ chỉ ngày càng lớn hơn. Biết là được. Trong vòng 5 phút, thông báo tất cả các cấp cao xuống họp. Alo. Vâng, tôi đến ngay đây. Sao vậy? Công ty triệu tập cuộc họp cấp cao. Trịnh tổng bảo anh đi một chuyến. Sao tự nhiên lại phải họp vậy? Nghe nói là chủ tịch mới đến rồi, chắc là muốn ra oai một chút, bảo anh qua đó một chuyến. Vậy thì đây là chuyện tốt mà, có thể lộ mặt trước chủ tịch. Biết đâu chẳng mấy chốc sẽ được thăng chức tăng lương đó. Vẫn là em yêu phân tích đúng. Anh đi rồi về ngay. Đợi anh nhé, đợi anh. Trịnh tổng, anh tìm tôi, không phải tôi tìm cậu, mà là chủ tịch tìm cậu. Chủ tịch đích thân tìm tôi. Xem ra Trương Hối nói đúng rồi, tôi sắp được thăng chức tăng lương rồi. Chu Thế Siêu của phòng thu mua số 3, kính chào chủ tịch. 5 phút trước, chúng ta không phải vừa mới gặp mặt sao? Cái gì? Hắn ta là chủ tịch? Không thể nào. Hắn ta là một tên nhà quê, sao có thể là chủ tịch được chứ? Nếu hắn ta là chủ tịch thật, vậy thì người đã bỏ ra 90 tỷ mua đích Tinh Nguyệt Đồng Thoại chính là hắn ta. Nghe nói đó là một nhân vật cực kỳ quyền lực mà. Không thể nào. Tôi nhất định là đang mơ rồi. Tiện nhân này, tôi bị cô hại thảm rồi. Đều là vì cô, tôi đã bị Tinh Nguyệt Đồng Thoại sa thải rồi. Tôi nói cho cô biết, tôi với cô chưa xong đâu. Anh nói chuyện chú ý một chút. Từ bây giờ, chúng ta chia tay. Anh bây giờ không phải là bạn trai của tôi nữa. Cô cứ đợi mà bị Tinh Nguyệt Đồng Thoại sa thải đi. Diệp Phong, anh đợi em với. Diệp Phong. Diệp Phong ơi, em muốn sau khi tan làm mời anh đi ăn riêng một bữa. Bao nhiêu năm không gặp, người ta nhớ anh lắm đó. Sau khi tan làm, không phải cô đã hẹn bạn trai rồi sao? Không, tên phế vật đó đã trở thành người cũ rồi. Bây giờ em độc thân. Tôi hoàn toàn không có hứng thú
với việc cô độc thân hay không? Em biết anh yêu thầm em. Ngại không dám nói. Đây không phải. Em đã chủ động trở lại độc thân rồi. Cho anh một cơ hội. Bây giờ anh có thể theo đuổi em rồi đó. Xin lỗi, tôi còn có việc. Không rảnh nghe cô nói mấy chuyện vớ vẩn này. Diệp Phong, anh không được đi. Rõ ràng trước đây anh thích em mà. Sao anh lại không thừa nhận chứ? Tại sao anh không dám thừa nhận? Có phải anh hiểu lầm em rồi không? Hay là anh đã thay lòng đổi dạ rồi? Anh hôm nay, anh phải nói rõ ràng cho em biết. Cô Trương, xin hãy tự trọng. Tôi đã có vợ rồi. Vợ? Anh kết hôn rồi sao? Em không tin. Anh cố ý chọc tức em nên mới nói như vậy đúng không? Dù sao thì em vẫn chưa từng thấy người phụ nữ nào đẹp hơn em cả. Anh cũng không thể nào vì một con xấu xí mà bỏ rơi em, một đại mỹ nhân anh đã thầm yêu nhiều năm như vậy chứ. Anh đang nói ngược đúng không? Anh đang quan tâm đến em đúng không? Diệp Phong, anh đã là chủ tịch của Tinh Nguyệt Đồng Thoại rồi. Đừng tự ti nữa. Bây giờ anh có thể mạnh dạn nói ra là anh thích em. Trước đây em từ chối anh, đó là vì tốt cho anh thôi. Em là muốn anh dồn hết tâm trí vào việc học. Anh xem, cuối cùng anh cũng thành công rồi. Bây giờ anh có thể mạnh dạn mời em đi ăn tối rồi. Hơn nữa, nhà em ở gần công ty. Ăn tối xong, chúng ta còn có thể... Vị tiểu thư này, cô định cướp vị hôn phu của thượng quan Linh Lung tôi sao? Cho dù cô là đại tiểu thư thượng quan thì sao chứ? Người Diệp Phong thích là tôi. Xin lỗi cô Trương, có lẽ sẽ khiến cô thất vọng rồi. Chuyện Diệp Phong không thích cô, cả trường đều biết. Về chuyện anh ấy gửi thư tình, chuyện đó anh ấy cũng chỉ là giúp người khác chuyển lời mà thôi. Không thể nào, cô nói dối. Sự thật thế nào? Cô hỏi bạn học cấp 2, chẳng phải sẽ biết sao? Chuyện Diệp Phong không thích cô, ngoài cô ra, cả trường đều biết. Vợ ơi, chuyện anh đi học ngày xưa, sao em biết được? Thật ra trước khi gặp mặt, em đã điều tra rõ ràng về anh rồi. Em hiểu về anh rất rõ ràng rồi. Hơn nữa, đây là hôn ước do ông nội đích thân định ra. Nếu không chấp nhận con người anh, thì em làm sao có thể đi kết hôn với anh chứ? Vậy thì anh ở trước mặt em chẳng phải thành người trong suốt rồi sao? Anh chẳng phải rất thiệt thòi sao? Xem sau này anh còn dám lén lút sau lưng em quyến rũ các cô gái nữa không? Chồng ơi, chúng ta đi thôi. Không, tôi không tin. Anh uống thuốc này đi. Em đã đổ cho anh 10 bác sĩ rồi. Họ đều nói chân của anh sẽ không bao giờ lành lại được nữa. Thượng quan Linh Lung, tôi hận cô. Anh. Thiên thượng đại nhân, nghe điện thoại đi. Ngài ấy nói đi làm việc, nhưng đã mất liên lạc mấy ngày rồi. Mình đang lo lắng cái gì chứ? Thiên thượng đại nhân tự có quyết định của ngài ấy. Ngài ấy nhất định có việc quan trọng hơn phải làm rồi. Người đâu? Gửi cho thượng quan gia một tấm thiệp mời dự yến tiệc khải hoàn. Vâng, tiểu thư. Thượng quan Linh Lung, Tác Duy Tư, còn có Diệp Phong thế thân của thiên thượng. Các người không ai thoát được đâu. Quan Tình Tình tôi thề nhất định sẽ đòi lại công bằng cho đại ca của tôi. Hiện giờ, Thương hội đại hạ đã rút vốn khỏi quan gia, chuyển sang bật đèn xanh cho thượng quan gia chúng ta. Thượng quan gia chúng ta cuối cùng cũng có hy vọng rồi. Đúng vậy.
Có gia tộc Mộ Thị chống lưng cho chúng ta. Cái ngày đứng dậy trở lại của Thượng quan gia chúng ta không còn xa nữa. Mọi vấn đề đều đã được giải quyết chưa đến 2 ngày. Các vị còn có ý kiến gì không? Con xem con bé này, đều là người một nhà, còn tính toán nhiều như vậy làm gì? Đúng là tính khí trẻ con. Linh Lung, lần này con giúp Thượng quan gia giải quyết được khó khăn. Con là công thần của Thượng quan gia đấy. Hội trưởng Tạ đã ngừng việc chèn ép Thượng quan gia. Ta xem sau này quan gia còn dám gây khó dễ cho Thượng quan gia chúng ta nữa không? Đúng, lão Thái Quân nói đúng. Thiệp mời của quan gia đến. Quan gia, họ gửi thiệp mời gì cho chúng ta? Thiệp mời là có ý gì? Tôi đại diện cho quan gia gửi thiệp mời đến Thượng quan gia, cũng mong lão Thái Quân đừng trách tôi không mời mà đến. Thiên thượng đại nhân trở về từ chuyến săn phương Bắc sẽ tổ chức yến tiệc khải hoàn sau 2 ngày nữa. Đây là thiệp mời dự yến tiệc khải hoàn. Quan gia mời Thượng quan gia ngày mai đến dự tiệc. Yến tiệc khải hoàn. Đúng vậy, chính là yến tiệc đỉnh cao để tiếp đón thiên thượng đại nhân. Vâng, tiểu thư nhà chúng ta bảo tôi gửi một lời nhắn đến Thượng quan gia các người cứ chờ mà đền mạng cho thiếu gia quan gia đi. Thiên thượng đại nhân trở về từ chuyến săn phương Bắc. Thượng quan gia đã chọn được ai đi dự bữa tiệc đoạn hồn này chưa? Cái này phải làm sao đây? Đều là do đứa con gái tốt mà con nuôi dưỡng, tính toán đủ đường, nhưng lại quên mất thiên thượng đại nhân vật này. Hiện giờ quan gia có thiên thượng đại nhân chống lưng, chúng ta làm sao dám đắc tội quan gia. Hôm nay đến tận cửa gửi thiệp mời, rõ ràng là đến để tính sổ với chúng ta. Cái này phải làm sao đây? Lão Thái Quân nói đúng, đều tại đứa con gái tốt của em. Thượng quan gia chúng ta vốn dĩ muốn hòa giải với thương hội đại hạ, bây giờ lại đắc tội quan gia. Nếu không phải nó, quan gia làm sao lại đến tận cửa hỏi tội? Trên yến tiệc khải hoàn ngày mai, một khi thiên thượng đại nhân truy cứu, Thượng quan gia chúng ta e rằng sẽ biến mất. Phải làm sao đây? Ai trong các người nói cho tôi biết đi, bây giờ chúng ta phải làm gì? Đi tham dự yến tiệc, vì thiệp mời đã được gửi đến rồi, lẽ nào lại không đi? Không sao đâu. Diệp Phong, cậu còn mặt mũi xuất hiện ở đây sao? Nếu không phải cậu xen vào một chân, Quan Minh Thành và Linh Lung đã sớm kết thân rồi. Thượng quan gia chúng ta cũng sẽ không rơi vào tình cảnh như ngày hôm nay. Bà nội, bà không cần lo lắng. Diệp Phong anh ấy, im miệng. Đã đến lúc này rồi, con còn nói đỡ cho cậu ta sao? Con có biết không, chỗ dựa của quan gia là thiên thượng đại nhân. Vừa rồi bọn họ đến đây là để thị uy với thượng quan gia chúng ta đó. Thượng quan gia chúng ta đắc tội người khác là chuyện nhỏ, thiên thượng đại nhân truy cứu trách nhiệm mới là chuyện lớn. Con nói nghe dễ dàng quá. Ngày kia trong yến tiệc khải hoàn, con còn có thể cầu xin thiên thượng đại nhân tha thứ sao? Chuyện đã đến nước này, chỉ còn một cách duy nhất thôi. Linh Lung, nhân lúc thiên thượng đại nhân chưa trách tội chúng ta, con hãy gả cho Quan Minh Thành trước đi. Đây là cách duy nhất để thượng quan gia chúng ta tự cứu mình. Con tuyệt đối không thể nào gả cho Quan Minh Thành được. Gan lớn thật. Bà nội, ngày kia trong yến tiệc khải hoàn, con hãy đích thân đến quan gia tạ tội, cầu xin bọn họ xử lý con. Nếu không, ta sẽ đuổi cả nhà con ra khỏi thượng quan thị. Mẹ, Linh Lung đã kết hôn rồi. Chuyện này mẹ muốn ép con bé ly hôn rồi tái giá sao? Có gì mà không thể. Con dám có ý kiến sao? Con muốn tạo phản sao? Thì sao chứ? Thượng quan gia các người coi cháu gái mình như công cụ liên hôn. Thượng quan gia này không ở cũng được. Đây là chuyện của thượng quan gia chúng tôi. Đến lượt một kẻ ăn bám như cậu ở đây nói sao? Chúng ta đi thôi. Nhị đệ, đây chính là con rể tốt mà em thường ngày dạy dỗ sao? Con gái em sắp hủy hoại cả nhà chúng ta rồi, bây giờ còn không nói một tiếng nào. Anh thấy em đúng là một kẻ vô dụng. Ai trong các người đã từng nghĩ cho Linh Lung chứ? Cứ động một chút là lợi ích gia tộc. Linh Lung là con gái của tôi,
cũng là thế hệ tiếp theo của thượng quan gia, không phải là công cụ để mọi người kiếm tiền tranh lợi. Linh Lung đã nhận định Diệp Phong rồi. Đợi khi đại nhân trách tội, nhà chúng tôi sẽ gánh chịu toàn bộ tội lỗi. Đi. Thượng quan Văn, hôm nay con nếu dám bước ra khỏi cánh cửa này thì sau này vĩnh viễn đừng mang họ thượng quan gia nữa. Mẹ. Đi. Mẹ. Lão nhị này là muốn hoàn toàn trở mặt với chúng ta rồi. Muốn giữ được thượng quan gia thì phải đoạn tuyệt quan hệ với bọn họ. Chúng ta không thể nào lại đắc tội với quan gia nữa đâu. Được rồi, từ nay về sau, thượng quan gia và thượng quan Văn, thượng quan Linh Lung đoạn tuyệt mọi quan hệ, không còn bất kỳ liên quan nào nữa. Lý tổng, lâu rồi không gặp nhỉ. Đã nghe danh thiên thượng đại nhân từ lâu, hôm nay cuối cùng cũng có cơ hội được diện kiến dung nhan thật rồi. Thiên thượng đại nhân trở về từ cuộc săn phương Bắc, chọn tổ chức tiệc khải hoàn ở đế đô. Đây là đối với các gia tộc đế đô chúng ta một vinh dự lớn lao. Chúng ta nhất định phải được tận mắt thấy dung nhan của ngài ấy. Đúng vậy mà, hôm nay nhất định phải thể hiện thật tốt thực lực của gia đình mình. Thượng quan gia đế đô đến. Đây không phải lão thái quân thượng quan gia sao? Nghe nói lần này bọn họ đã đắc tội nặng với quan gia. Bà ta còn dám đến sao? Anh còn chưa biết sao? Thượng quan gia đã chia rẽ rồi. Nghe nói là nhà người thứ hai đã đắc tội với quan gia. Thượng quan gia đã đuổi nhà người thứ hai ra khỏi gia môn rồi. Những người còn lại đã hoàn toàn quy phục quan gia. Sau này sẽ không còn thượng quan gia đế đô nữa. Trò vui này chúng ta phải xem cho kỹ. Mẹ, may mà chúng ta kịp thời nhận được tin tức và nương tựa vào quan gia. Mặc dù trước đó quan gia cũng nhiều lần bị tấn công, nhưng sau ngày hôm nay, quan gia sẽ vững như Thái Sơn. Có thể bảo vệ thượng quan gia là nhờ vào các con. Nếu tất cả đều như Linh Lung và gia đình nó thì thượng quan gia chúng ta sẽ tiêu đời. Đợi sau khi tôi 100 tuổi, làm sao để giải thích với lão già bên dưới đây? Mẹ không thể nói như vậy được. Gia đình nhị đệ con dù không thành công, nhưng con thân là trưởng tử, làm sao có thể không quan tâm đến thượng quan gia chứ? Đúng vậy, bà nội, con không giống thượng quan Linh Lung kia, chỉ lo cho bản thân mà không màng đại nghĩa gia tộc. Nỗi lo của bà nội quả nhiên không sai. Thượng quan Linh Lung này căn bản không đáng tin cậy, vẫn là các con chu đáo. Thương xót cho lão bà tử này. Bà nội. Thượng quan Linh Lung, cô cũng xứng đến dự tiệc khải hoàn sao? Sao lại không dám chứ? Bà nội, bà đã chọn sai người rồi. Chọn sai người rồi. Không chọn quan gia được thiên thượng ủng hộ, lẽ nào lại chọn người chồng dân công khuôn gạch của cô sao? Thượng quan Linh Lung, cô gan lớn thật đấy. Nếu cô dẫn cả gia đình ẩn danh trốn đến thành phố nhỏ hẻo lánh mà ẩn náu thì tôi nhất thời thật sự chưa chắc đã rảnh tay đối phó với cô được. Thật không ngờ hôm nay cô lại dám công khai xuất hiện tại tiệc khải hoàn. Thật sự là công khai khiêu khích uy quyền của quan gia tôi. Đây là đâu? Tôi muốn về nhà. Không sợ. Đó không phải là đích trưởng tử của quan gia, Quan Minh Thành sao? Hắn ta cách đây một thời gian tham dự hoạt động của thương hội vẫn còn tốt, bây giờ sao lại thành ra thế này? Cô Quan công tử đây là đại ca của tôi, từ buổi đấu giá trở về thì bắt đầu thành ra thế này. Tôi nói cho bà biết, chuyện này tôi sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Tôi nhất định sẽ bẩm báo thiên thượng đại nhân, kẻ đã hại đại ca của tôi thành ra thế này. Tôi tuyệt đối sẽ không tha thứ. Thượng quan Linh Lung, tôi hỏi cô lần cuối cùng, gả cho đại ca của tôi để hầu hạ anh ấy. Nếu không, cả nhà các người đều phải đền mạng. Quan Minh Thành là tự chuốc lấy, không thể trách người khác được. Quan Tình Tình, còn cô thì sao? Cô cứ tin chắc rằng thiên thượng đại nhân sẽ tin lời cô và ra mặt vì quan gia của cô sao? Cô biết gì chứ? Thiên thượng đại nhân thần uy cái thế, ánh mắt độc đáo, đương nhiên là coi trọng tiềm lực của quan gia chúng ta. Nếu đã đến nước này, vậy tôi cũng không giấu giếm mọi người nữa. Nói thật cho cô biết, tôi, Quan Tình Tình, là nữ nhân của thiên thượng đại nhân. Hơn nữa, ngài ấy đã hứa với tôi, trong yến tiệc khải hoàn hôm nay sẽ trước mặt mọi người tuyên bố cưới tôi làm vợ.
Thì ra cô ấy là nữ nhân của thiên thượng. Thảo nào thiên thượng đại nhân đã chọn quan gia. Xem ra Quan Tình Tình và quan gia này là tiền đồ vô lượng. May mà chúng ta đã đầu quân cho quan gia. Hôm nay thiên thượng đại nhân sau khi tuyên bố kết thân với quan gia, không biết có bao nhiêu người muốn bám víu quan gia mà còn không bám víu được nữa chứ. Cô quan, tôi nguyện ý thay chị gái của tôi gả vào quan gia, một đời một kiếp hầu hạ anh ấy. Cô quả thật thông minh hơn chị gái của cô nhiều. Được, tôi đồng ý. Cô Thượng Quan Ngọc chính là chị dâu của tôi rồi. Chư vị đang ngồi đây đều là nhân chứng. Thượng Quan Linh Lung, cô nhìn có vẻ tinh danh, thực ra lại ngu ngốc đến mức không thể cứu vãn. Cô ngay cả cơ hội cuối cùng cũng đã bỏ lỡ rồi. Tôi xem cô có gì mà đắc ý chứ. Đương nhiên là xem các người tranh nhau nhảy vào hố, thật vui vẻ. Là anh. Quan gia chúng ta không hề mời anh. Diệp Phong, ai cho phép cậu trà trộn vào đây, còn không mau cút ra ngoài cho tôi. Cậu cũng không nhìn xem đây là dịp gì. Những vị có mặt ở đây không phải là con cháu thế gia, thì cũng là những tài năng trẻ nổi bật, cũng là nơi mà một tên dân công như cậu xứng đáng bước vào sao? Dân công thì sao? Tôi dựa vào sức lao động của mình để kiếm tiền, đường đường chính chính, trong sạch, sao có thể sánh bằng các người thế gia bán đứng cháu gái chứ? Còn cô, Quan Tình Tình, tôi lại không biết từ khi nào đến tiệc khải hoàn lại đến lượt quan gia các người làm chủ rồi. Không, tôi sai rồi. Hãy để tôi về nhà đi. Đừng sợ, em đây. Đến tiệc khải hoàn đương nhiên là chuyện của thiên thượng, nhưng quan gia tôi bây giờ có quan hệ mật thiết với thiên thượng, mọi người đều biết. Tôi nói tôi là chủ nhân của yến tiệc khải hoàn. Chư vị có mặt ở đây có ý kiến gì không? Còn anh, một tên dân công nghèo rớt mồng tơi, làm sao anh có thể vào được những nơi mà quan chức quyền quý mới có thể đặt chân đến? Anh e là không biết đúng không? Yến tiệc khải hoàn là nơi quan trọng để thiên thượng đại nhân xuất hiện. Anh e là có ý đồ bất chính, muốn ám sát thiên thượng đại nhân sao? Cười cái gì mà cười, lát nữa tôi sẽ khiến anh khóc. Bây giờ các người quỳ xuống cầu xin tha thứ. Nếu tôi vui, vẫn có thể tha cho các người một mạng, để làm trâu làm ngựa hết quãng đời còn lại cho quan gia chúng tôi. Nếu không, tôi cũng sẽ cho các người một cơ hội. Hãy giao nộp tất cả thu nhập mà các người đã kiếm được bất chính trong những năm qua. Ngoan ngoãn nhận tội và đi cải tạo lao động. Tôi sẽ xem xét cho cả gia đình các người một con đường sống. Linh Lung, tôi nói chồng của cô có phải làm việc quá sức nên đầu óc có vấn đề rồi không? Hậu quả của việc nhìn người không rõ ràng. Đúng vậy, tôi nói này, đối tượng kết hôn vẫn phải chọn lựa kỹ càng. Nếu không, không chỉ hại bản thân mà còn liên lụy đến người khác. Tôi thấy hai người các người không tỉnh táo đúng không? Người đâu? Đuổi hai người bọn họ ra ngoài cho tôi. Khách quý vào cửa. Đó là người thừa kế của gia tộc Mộ Thị, ngài Tác Duy Tư. Hội trưởng thương hội tại Hiền Thanh cũng đã đến. Ngài Bạch Bình Diệu vào cửa. Tổng trưởng tài chính Bạch Bình Diệu. Tất cả bọn họ đều đến vì thiên thượng. Đặc sứ trước điện của thiên thượng yêu kê đại nhân đã đến. Anh may mắn đó. Lát nữa tôi sẽ từ từ xử lý anh, nhưng tôi đã không thể đợi đến khi yến tiệc kết thúc rồi. Anh có ý gì? Chắc hẳn quý vị đã sớm biết, 3 năm qua thiên thượng đại nhân bận rộn việc quan trọng. Giờ phút này ngài ấy đã ở trong hội trường rồi. Thiên thượng ở đâu vậy? Thiên thượng đến rồi sao? Tôi làm sao mà biết được? Lão Ngô, anh không phải đã từng tham gia nghi thức phong thưởng mấy năm trước sao? Anh không nhận ra sao? Cách xa như vậy tôi làm sao mà nhìn thấy được? Cuối cùng cũng có thể nhìn thấy chân dung thiên thượng đại nhân rồi. Tôi nghe nói thiên thượng đại nhân là một chàng trai hơn 20 tuổi. Vậy thì ngài ấy nhất định là anh dũng phi phàm. Tiểu Ngọc, nhỏ tiếng một chút.
Nếu là mạo phạm đến thiên thượng đại nhân, gia đình chúng ta không gánh nổi đâu. Được rồi, tôi tin rằng quý vị đã sớm muốn được chiêm ngưỡng chân dung thật của thiên thượng đại nhân rồi đúng không? Xin mời thiên thượng đại nhân xuất hiện. Nực cười, anh chẳng qua chỉ là thế thân của thiên thượng đại nhân mà thôi, còn thật sự tự cho mình là thiên thượng sao? Ai là thế thân? Lát nữa sẽ biết. Tham kiến thiên thượng đại nhân. Xin tham kiến thiên thượng đại nhân. Thị vệ trước điện yêu kê, tham kiến thiên thượng đại nhân. Đứng dậy đi. Vâng. Hắn ta là giả, các người đừng bị hắn lừa. Tôi sai rồi. Quan gia sai rồi, sai rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hắn ta thật sự là thiên thượng đại nhân. Đây thật sự là bản tôn của thiên thượng đại nhân. Mẹ, bà nội, mẹ. Mẹ sao vậy? Người đâu? Thiên thượng đại nhân, tôi sai rồi. Kẻ thế thân mạo danh, lấy danh nghĩa thiên thượng đại nhân, tội đáng chu diệt. Quan gia ở đế đô giàu mà bất nhân. Đem đi. Đại nhân, ngài tha cho tôi đi. Anh buông tôi ra. Quan gia xong đời rồi. Cung nghênh thiên thượng đại nhân. Chư vị, đứng dậy đi. Nào. Để tôi giới thiệu một chút với mọi người. Vị này là phu nhân của tôi,